Thoải mái lên nào. Chào MC Quỳnh Linh. Chào nói luôn này. Trung đội trưởng Đỗ Hoàng Sơn. Dạ đúng rồi. Dạ. Trung úy Sơn. Dạ. Thoải mái chưa? Dạ rồi. Do đặc thù công việc. Cái thứ hai là xa mặt rồi cách lòng. Thời học viên thì em học ở Bình Dương, còn người yêu cũ em thì họ ở trên thành phố Đà Lạt. Bây giờ mình không có xa mặt cách lòng, mình sát bên nhau luôn, Đồng Nai luôn nha. Dạ. Mời anh trai giới thiệu về mình. Xin chào MC Quỳnh Linh. Xin chào Thoải mái lên nào. chào MC Quỳnh Linh. Xin chào Chị nè, chị nè, chị nè. Rồi nói luôn rồi. Em là trung úy. Dạ. Bao nhiêu tuổi rồi? dạ, em là 27 tuổi. Trung quá vậy. Em hiện đang làm công việc cụ thể là gì? Dạ, công việc cụ thể của em là trung đội trưởng của trung đội 11, đại đội 16, tiểu đoàn 741, lữ đoàn công binh 25. Trung đội trưởng Đỗ Hoàng Sơn. Dạ đúng rồi. Dạ. Trung úy Sơn. Dạ. Thoải mái chưa? Dạ rồi. Cười tươi lên nào. Quê Sơn ở đâu? Dạ, quê em ở Hưng Yên, đang sinh sống ở thành phố Đà Lạt và công tác tại Biên Hòa, Đồng Nai. Dạ. Bên đàn trai có phần bối rối. Em giới thiệu về bản thân mình đi. Dạ, lời đầu tiên thì cho em xin chào chị Hồng Vân, chào anh Quỳnh Linh, chào bạn trai bên kia cùng toàn thể khán giả có mặt trong trường quay ngày hôm nay ạ. Em tên là Trần Thị Minh Thảo, năm nay em 28 tuổi. Hiện em đang là nhân viên dược của tiểu đoàn 24 quân y, phòng hậu cần sư đoàn 309 quân đoàn 4 ạ. Em công tác ở thành phố nào? Em ở thành phố Biên Hòa. Đúng Bạn kia cũng Biên Hòa đó. Vậy hai bạn hỏi nhau đi. Hỏi nhau coi như thế nào? Bạn nữ đóng quân tại vị trí nào và đường nào ở Biên Hòa? Mình ở phường Long Bình Tân ạ. Mình ở 27 Đồng Khởi, ở Biên Hòa hôm nay. Bây giờ Sơn nói lớn lên nha. Sơn có những điểm mạnh gì và điểm yếu gì? Và các anh, điểm mạnh thì em biết chơi một số cái môn thể thao như bóng chuyền, bóng đá, bơi lội, hòa đồng vui vẻ với anh em. Rồi còn điểm yếu thì hơi nhút nhát, rồi thì về chưa đám đông, nhất là các bạn nữ. Nhảy nhát quá luôn á. Còn em Thảo, em nói đi điểm mạnh điểm yếu của em. Dạ, điểm mạnh của em là vui vẻ và em kiên trì. Nói chung là khi em đã làm một cái gì đó thì em sẽ làm đến cùng. Còn điểm yếu của em thì chắc là hơi trầm tính với ít nói ạ. Cũng hơi nóng tính đó chị ạ. Thảo có mấy mối tình rồi? Em có 2 mối tình rồi. Có một mối tình là trước khi vào quân ngũ và một mối tình là vào quân ngũ rồi. Là mình chia tay cái mối tình thứ hai này bao lâu rồi? Được hơn 1 năm rồi. Lý do chia tay cả hai mối tình là gì? Mỗi người chọn một con đường riêng cho nên không thể nào cùng nhau bước tiếp được. Rồi Sơn, có mấy mối tình rồi Sơn? Dạ, em trải qua 2 mối tình. Một mối tình thời còn học sinh. Rồi. Dạ, và mối tình mới đây thì cách đây 4 năm, quen nhau 2 năm. Tại sao chia tay? Thì do đặc thù công việc. Cái thứ hai là xa mặt rồi cách lòng. Thời học viên thì em học ở Bình Dương, còn người yêu cũ em thì họ ở trên thành phố Đà Lạt. Bây giờ mình không có xa mặt cách lòng, mình sát bên nhau luôn, Đồng Nai luôn nha. Dạ. Rồi, chào em gái quân nhân. Dễ thương quá. 2 mối tình luôn. Dạ. Bây giờ mình xóa bỏ đi. hết, mình làm lại từ đầu, coi như mối tình đầu đi nha. Em muốn có một người yêu lý tưởng như thế nào? Nói chung thì em cũng không có đặt ra cái tiêu chuẩn cụ thể nào để áp đặt cho người yêu em cả, mà em cần tâm hồn mình phải hòa hợp với nhau, rồi khiến cho em cảm giác được an toàn. Em thì em ít nói, bạn ấy có thể là nói nhiều hơn em một tí để vui cửa của nhà. Để hồi có hai bên nói nhiều không nha. Đó. Dạ. Anh thấy chàng trai bên đây cũng đẹp trai đó, nhưng mà hơi nhát chút xíu, cũng mặn mòi lắm nha. Rồi chào em nè. Dạ. Dạ. Sao thế em nghe Thảo nói về cái mẫu đàn ông lý tưởng của Thảo á, thì em thấy mình có bao nhiêu phần trăm trong đó? Thì em có tầm 60%. Thì còn em muốn cái mẫu hình lý tưởng của em như thế nào? Cái mẫu hình lý tưởng của em thì bạn gái thì vừa theo kiểu truyền thống, không dung ngôn hạnh, không gia chánh, một nửa theo kiểu hiện đại.
hiểu cho mình cái hoàn cảnh công việc của mình. Bạn gái là quá hiểu rồi đó, tại bạn gái cũng là quân nhân mà. Dạ vâng. Em hình dung bạn bên đây như thế nào? Bạn gái thì nó dễ thương, cao ráo, xinh xắn. Hai bạn này là quân nhân cũng dễ nói chuyện với nhau, cũng hiểu nhau ha. Bây giờ mình Hỏi người đi, hỏi ý kiến người thân đi. Đúng rồi. Coi sao. Thảo ơi, Thảo đi với ai vậy? Dạ em đi với thủ trưởng em và chị gái của em ạ. Xin mời ý kiến thủ trưởng. Dạ, xin mời ý kiến. Xin chào MC Quyền Linh và Hồng Vân. Dạ. Xin chào khán giả trong trường quay. Bạn muốn hẹn hò. Tôi là tên là Nguyễn Văn Đào. Hiện nay tôi là phó chủ nhiệm hậu cần của phòng hậu cần sư đoàn 309. Đồng chí Thảo thì là một quân nhân tốt, hiền lành. Nếu mà hai bạn này mà đi đến được cái thành công cuối cùng là về chung một nhà, thì giữa sư đoàn 309 với lữ đoàn 25 thì chúng ta cũng chỉ cách nhau, với nếu mà đường chim bay thì cũng chỉ là vài cây số thôi. Cho nên là cũng mong sao là chúng ta về chung một nhà nó càng sớm càng tốt. Hay quá. Rồi. Em đi với ai? Đi với thủ trưởng đơn vị. Xin chào MC Quyền Linh và Hồng Vân. Xin chào quý khán giả, xin chào họ nhà gái. Hôm nay vừa là chỉ huy vừa là anh của Sơn, thì qua cái giao lưu rồi giới thiệu vừa rồi thì thấy là bạn gái bên này thì cũng được dễ thương, cũng thấy cũng hiền. Thế thì Sơn thì ở đơn vị là tháo vát trong công việc và năng nổ trong các hoạt động của đơn vị. Anh cũng mong là qua cái chương trình này thì hai em sẽ có bước tiến xa hơn, và cũng mong đơn vị quân đoàn 4 và họ nhà gái ủng hộ cho hai em để lữ 25 sẽ có một quân nhân nữ nữa về với lữ 25. Xin cảm ơn chương trình. Cảm ơn thủ trưởng ạ. Rồi bây giờ mình mở rào ha. Mở rào. Em có bó hạt em. Em có món quà tặng anh. Anh cảm ơn món quà của em thì anh sẽ để ở bàn làm việc. Những lúc mà nhớ tới em thì nhìn đồng hồ thì nhớ tới em. Dạ. Nhớ giờ hẹn với em nữa nha. Dạ. Đó, hai bạn cảm nhận về nhau đi. Thì mới đầu qua cách nói chuyện của anh thì em cảm nhận gì về anh? Em cũng thấy anh rất là hiền, cảm giác anh có vẻ là cũng ấm áp. Lần đầu tiên gặp anh cảm nhận về em như thế nào? Anh cảm nhận em là một cô gái rất là chín chắn, dễ thương, xinh đẹp. Rồi, nhà anh thì bây giờ hiện tại thì đang ở Đà Lạt. Em cũng muốn đi du lịch thì anh có thể là dẫn em lên Đà Lạt để du lịch một số cái danh lam thắng cảnh ở thành phố Đà Lạt. Anh thấy trong người thế nào Sơn, nói đi, nói cho Thảo biết tim anh đập như thế nào rồi thế nào, nói luôn đi. Bây giờ thì tim thật sự là đập rất là nhanh, lâu lắm rồi mới có cảm giác rung động như bây giờ. Em nói câu đi, em có như vậy không? Cái tim em hiện giờ bây giờ như thế nào? Dạ, nói chung là em thấy cũng hơi hồi hộp, hơi run ạ. Nếu bây giờ là mình có duyên nhau thì khoảng bao lâu em cho anh bước tới? Thì nếu mà em cho anh cơ hội á thì bao lâu thì chúng ta tiến tới hôn nhân. Nói chung là nó tùy thuộc vào tình cảm của hai người á anh. Nếu mà mình cảm thấy là mình đủ các điều kiện để bước vào hôn nhân được rồi thì điều đó là điều đương nhiên thôi. Anh thấy là Sơn hồi hộp lắm ha, tức là trái tim rung động rồi đúng không? Dạ. Bây giờ nè Sơn hát một bài nào đó cho gọi là lấy lại cái bình tĩnh coi nè, bước tới nắm tay Thảo. Với chương trình thì em xin gửi tặng đến một khúc của ca khúc Thương Nhau Lý Tơ Hồng. Từ miền Nam anh ngược ra Bắc, mang theo câu hò điệu lấy trên dòng sông, mang theo tấm lòng con trai miệt vườn, anh ra đón nàng với cả yêu thương.
Này ngựa ô kiệu vàng ăn khớp xung sao câu hò điệu ly bớ nàng ơi, băng qua núi đèo cao cao chập trùng đưa nàng về dinh sao xuyến ly chung tình. Hay ở Vẫn cái còn chung nắm tình tay. á. Bây giờ Thảo đáp Tới lại. Thảo hát nè. Thảo đáp lại đi. Chắc là em sẽ gửi tặng bạn nam cũng như là toàn thể các bạn một đoạn thôi, bài hát Áo mới Cà Mau. Mời mọi người về quê em. Nghe nói Cà Mau xa lắm, ở cuối cùng bản đồ Việt Nam, ngại chi đường xa không tới, về đây nói với nhau mấy lời. Xuôi mái chèo sông Ông Đốc, đêm trắng kịp tới chợ Cà Mau, xuồng ghe ngày đêm không ngớt, người Cà Mau dễ thương vô cùng. Vậy thương giống Thảo á, phải không? Rồi thôi được rồi, vị trí đi. Chúng ta để tay vào nút bấm đi các bạn, để xem cảm xúc con tim sẽ mách bảo mình như thế nào. Nếu con tim nói bấm thì cứ bấm, còn con tim nói không bấm thì không cần bấm. Nào, chuẩn bị. 1 2 3. Đó. Yes. Chúc mừng. Nắm tay nhau được rồi đấy. Đó. Bây giờ là mình xin phép thủ trưởng, hai thủ trưởng đi. Dạ, thì xin phép thủ trưởng đơn vị, người nhà tạo điều kiện cho em và Thảo được hẹn hò và tạo điều kiện cho đi chơi hoặc là Hay quá. Đấy, hai thủ trưởng bắt tay rồi. dạ. Thảo, đó em nói với hai thủ trưởng đi. Dạ thì em cũng không biết nói gì hết. Chắc là mong là thời gian tới thì các thủ trưởng tạo điều kiện cho hai chúng em thôi. Hiểu, nhất trí rồi. Nhất trí rồi. Chị ha. Rồi, bây giờ chúng ta đến cái màn gọi là trao nhau cái hôn đầu tiên. Hiếu Quý Thảo và Trung Quý Sơn chuẩn bị. Bắt đầu. Ở từng cái khổ của bao ba vòng phải có sức thương lệch. Cái gì? 3 vòng sao? Nghĩa là vòng 1 2 mấy, vòng 2 7 mấy. Bên đây. Xin chào. Xin chào anh. Tôi thấy vỗ tay quá tôi không dám mở mắt ra. Để tôi cảm nhận coi đây là chàng trai phong độ, đẹp trai, ăn mặc sang trọng. Ui sao vậy? Hả? Mời anh ngồi. Gì vậy Linh? Ơi, ấn tượng nha. Dạ. Tóc này tóc ta gọi là tóc gì? Bờm ngựa. Bờm ngựa. Đúng không? Anh tên là gì? Em là Trần Văn Lộc. Làm nghề gì? Em làm kỹ sư xây dựng ạ. Bao nhiêu tuổi? Em năm nay là 26 tuổi. Bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Chào em. Em tên là gì? Dạ, em tên là Tuyết Nga. Nga năm nay bao nhiêu tuổi nè? Em sinh 1988. 88 là 26 luôn. Dạ. Rồi bằng nhau. Hiện giờ Nga đang làm gì? Nhân viên văn phòng. Dạ. Của công ty nào em? Dạ, công ty thủy sản. Sao xinh như vậy mà không có bạn trai hả? Dạ, tại ai cũng nói giống chị hết á. Tại xinh quá là không có bạn trai. Dạ, tại xinh quá nên ai cũng nghĩ có người yêu rồi nên không có theo đuổi nữa. Thì mình theo đuổi lại người ta. Nó sợ quá, nó chạy chị ơi. Chạy cái gì? Chạy chận nó lại. Chạy mất kìa. Thì giảm cân. Bên đó mập phải không? Có ở đâu? Em nghe em thấy có vẻ là tròn trĩnh như vậy. Tròn chỉnh không? Em thích người tròn chỉnh không? Thì không vấn đề gì. Chỉ sợ cô ấy ngại khi đi cùng em thôi. Tại sao? Tại vì là cái thời gian rảnh rỗi của em ấy là em đi tập gym. Cũng thích tập gym chứ sao đâu. Không vấn đề gì. Em là quê ở đâu? Quê gốc của em là ở Bắc Giang ạ. Vào thành phố Hồ Chí Minh lâu chưa? Em vào Sài Gòn được 1 năm. Trước đó thì em sống ở Hà Nội. Với con người của em thế này, với cách giao tiếp thế này, với cái nghề như vậy, em nghĩ rằng em phải rất là nhiều người yêu. Người ta thường nói mấy ông kỹ sư xây dựng á, đi đến đâu quen đến đó, quen hết cô này cô kia. Em đồng ý. Em có như vậy không? Em đồng ý với cái suy nghĩ đó. Thế nhưng còn thực tế với em thì nó lại ngược lại. Tại sao người ta như vậy, em lại không như vậy? Em vào mới Sài Gòn có mới 1 năm anh ạ. Mục tiêu phấn đấu của em trước mắt đó là ổn định công việc. Bởi vì là khi em vào đây là em không quen biết ai đây cả. Một mình bươn trải. Nhưng bây giờ em đã ổn định chưa? Dạ hiện tại em chỉ là mọi thứ đang dần dần chắc chắn. Có định lấy vợ Sài Gòn không?
Sau khi mà em xem xong cái bộ phim Lấy Vợ Sài Gòn và em đã cố gắng học theo như thế. Tuyết từ trước giờ đã có bạn trai chưa? Dạ có. Nó không có là không đúng. Mà quen đi bạn trai đã bao lâu? Mối tình đầu tiên của em á, em thích người hàng xóm của em. Bởi vì anh đó rất là giỏi, ngoan hiền. Ngoan với em hả? Ngoan với mọi người, lễ phép với mọi người. Tại sao chia tay? Không, cái đó đơn phương chị ơi. Mình em thích. Mối tình có một bên thôi. Dạ. Hồi đó giờ có mối tình nào hai bên không? Có. Lúc em học du lịch á, có mối tình nhưng mà quen thì thấy là không hợp nhau nên chia tay à. Còn bây giờ là mục đích là tìm người yêu hay là tìm chồng? Cả hai luôn chị. Bây giờ nếu mà đến chương trình này gặp đối tượng mà cảm thấy phù hợp thì có đi đến hôn nhân liền luôn không? Cũng phải 1-2 năm đấy chứ chị. Ta còn trẻ mà 26 mà hỏi lấy liền sao Thì được? mình phải hỏi mới biết được. Hỏi cho bên kia bạn nam từ từ lấy, không lẽ gặp lấy liền. Dạ. Đúng không em? Em thấy như thế là hợp lý. Cần phải có thời gian tìm hiểu. Theo em tìm hiểu bao nhiêu lâu thì mới lấy? Nhanh thì là 6 tháng. Còn lâu. Cái đấy hên xui 6 năm. Bên kia đã có mấy mối tình rồi, còn em trải qua mấy mối tình? Thì em chỉ có 2 mối tình. 2 mối tình ở ngoài quê Bắc Giang hay là thành phố Hồ Chí Minh? Không, ở Hà Nội anh ạ. Nhưng vào đây có quen một cô bạn nào chưa? Quen rất là nhiều, nhưng đa số toàn là quán nhậu anh ạ. Ủa tại sao quen quán nhậu? Đặc thù công việc của em nó là như vậy mà. Đi nhậu rồi quen, nghĩa là chưa có tìm ra được một người hợp lý với mình đúng không? Dạ vâng ạ. Quan điểm tình yêu của em như thế nào? Hạnh phúc chỉ có được khi đi về hai phía. Hai phía, còn mình không yêu đơn phương. Dạ vâng, chắc chắn là không. Cho nó đỡ khổ đúng không? Em có thích người bạn trai của mình nhậu không? Bên kia nói là quen nhiều bạn nữ toàn ở quán nhậu. Nhậu vì công việc thì không sao. Em có biết nhậu không? Dạ một ít. Uống được mấy chai? 3 chai. 3 chai. Bên kia bạn trai uống tiếp khách uống nhiều nhất là mấy chai? Cộng tăng 1, tăng 2 và thêm một số tăng nữa thì cỡ khoảng 1 két trở lên. Rồi vì sao bây giờ hai người đi nhậu, bên này 3 chai xỉn, bên kia còn ngồi uống tới 1 két rồi tính sao đây nha? Nhưng mà thưa chị, đó là vì công việc thôi, chứ thực ra em chẳng muốn như thế. Không sao cả, nhậu vui thôi mà, nhưng đừng có nhậu nhiều. Nó hại sức khỏe ha. Em muốn người yêu của mình phải ngoại hình thế nào và tính tình thế nào? Tiêu chuẩn người yêu của em rất là đơn giản. Cao trên 1m6, số đo 3 vòng phải có sự chênh lệch. Cái gì? 3 vòng sao? Nghĩa là vòng 1 2 mấy, vòng 2 7 mấy, vòng 3 9 mấy. Em chỉ nói là có sự chênh lệch thôi. Chứ không phải là bằng nhau đúng không? Dạ vâng. Hồi nãy giờ tôi nghe cái gì cũng đơn giản hết á. Cao 1m6 mà đơn giản, 3 vòng phải có số đo cách biệt. Nhưng mà đơn giản cái gì? Đây, đơn giản. Sao chị? Đi cũng đẹp trai. Cảm ơn chị nhiều đó. Tự tin quá. Cái mẫu người của em có nghĩ rằng giống diễn viên như chị Cát Tường này kia? Hỏi tôi chi vậy, ta chặt tôi hả? Không. Em nghĩ là chị Cát Tường là khá là hoàn hảo rồi. Cảm ơn em. Hôm nay em là người thứ 3 khen chị. Chị thấy em rất là tự tin, rất là lanh lẹ, rất là hoạt bát. Kỹ sư xây dựng mà tiếp xúc rất là nhiều. Ông thường thấy mấy ông kỹ sư xây dựng nhiều ông cũng khô khan lắm chứ. Này lanh quá, tôi nghi ngờ lắm. Tôi nghi ngờ cái tính chân thành của ông khi đến cái cuộc chơi này lắm nha. Trời đất ơi, tự nhiên ta khen qua khen lại. Ủa đâu phải ta khen tôi là tôi phải khen lại đâu ha. Vụ này không công bằng anh ạ. Không công bằng, đúng rồi, anh thấy cũng vậy, kỳ cục quá à. Vậy tự nhiên chê ta là sao? Đâu có chê. Con người ta đàng hoàng, tự nhiên nông dân. Trời đất ơi. Đẹp à nha. Đẹp à, xinh à, giống diễn viên à. Này giống ai ta để coi, giống diễn viên nào ấy nè. Ngô Thanh Vân hả anh? Ngô Thanh Vân, tự em nói nha. Giống Ngô Thanh Vân đó. Còn em cảm giác em giống ai? Chưa một người nào nói em giống người Việt Nam. Nói em giống châu Phi hả? Có lẽ là vậy. Bởi vì là khi đi ở ngoài đường á, em hay kết hợp với một số phụ tùng phụ kiện. Phụ tùng phụ kiện là sao? Chẳng hạn như mình đội thêm một cái mũ, đeo thêm một vài cái trang sức. Tức là mình không có tự tin về bản thân mình ra mình dùng trang sức. Xây dựng mà sao chăm chút bản thân dữ vậy? Nó hơi điệu chút có sao đâu. Thôi bây giờ hai người gặp nhau đi, tôi thấy là được rồi đó. Rồi. Kéo màn lên. Cẩn thận nha. Anh thấy được. Dạ. Rất là dễ thương, quan trọng cách nhìn của em thôi. Đơn giản thôi. Em nghĩ đơn giản là ok đấy. Thấy tóc bùm ngựa chưa? Anh nói chuyện rất là lanh. Sao anh chưa có người yêu em không có tin được á. Không ai tin điều đó. Chỉ có mình anh biết là như thế thôi à. Chỉ có mình chị Tường biết là quá trời người yêu. Quan trọng là em có tin hay không thôi. Còn những người khác không quan trọng. Anh nghĩ anh Quyền Linh nói đúng. Em mới gặp anh có 2 phút mà em có biết có tin được hay không? Anh nghĩ là một cơ hội thì sẽ tốt cho cả hai.
Mày cô gái nhiều lắm nè, quen. Tôi nói rồi lại không chịu. Đó em nói anh không chịu. Có một vấn đề nó hơi nhỏ ở đây, đó là thời gian rảnh là anh hay đi shopping. Đi shopping có dắt ta đi chung không? Trước kia thì em có một mình, nhưng bây giờ hiện tại sắp tới thì em phấn đấu sẽ là hai mình. Nhưng mà đi rồi ai ra tính tiền? Cái đấy hết tôi thì à. Chúng ta còn 30 giây nữa. Em muốn hỏi gì nữa không? Hết giờ. Trời đất ơi, tôi đang nói chuyện ngon lành hết giờ. Vậy nó hết, phải hết chứ giờ sao anh? Ta sẽ có 3 khắc. Sau 3 tiếng đếm, nếu các bạn đồng ý hẹn hò thì chúng ta sẽ nhấn nút, và không đồng ý hẹn hò thì chúng ta không nhấn nút. Cơ hội chỉ đến một lần duy nhất. 1 2. Có hẹn hò hay không hẹn hò, chúng ta vẫn được quay vòng quay may mắn, có giải thưởng của Toshiba. 3 Hết thời gian. Tôi tưởng đâu hai người không ai bấm hay về là trời. Hai người cùng bấm. Hết thời gian, hai người cùng bấm. Có lẽ rằng thần giao cách cảm. Mà sao bấm chậm quá vậy em? Em bấm rất là nhiều lần, nhưng có lẽ là do cái nút ấy chứ. Tại vì bấm một lần thì nút nó mới vô, em bấm thì nó bung ra rồi. Lanh quá. Còn em sao bấm chậm vậy? Em đang suy nghĩ. Nếu như lỡ mai em không bấm mà hết thời gian, em có hối hận không? Vậy là duyên chưa tới. Đúng luôn. Hay. Ai cũng nói chữ duyên chưa tới, nhưng trong lòng đôi khi cũng hối hận. Tại sao có cơ hội mình không nắm lấy? Chúc mừng các bạn đã nắm lấy đúng cơ hội đó. Ví dụ mà tím rì im trên đầu hết được không? Nó màu tối tối thì đừng có màu nổi. Hôm qua mình hỏi bạn bên đây nha. Chào bạn, bên kia không thích màu rực rỡ, màu đỏ hay màu cam vậy? Dạ màu cam đỏ. Cam đỏ. Cam đỏ luôn. Nãy giờ nghe cảm giác bạn bên kia sao? Cũng điềm đạm, thầy giáo thì phải điềm đạm thôi. Đúng rồi. Dạ. Có rủ bạn về Cà Mau không? Dạ có gì sẽ mời anh và chị Cát Tường về cùng. Chào anh Quyền Linh. Chào bạn. Chào chị Cát Tường, chào quý vị khán giả, chào bạn gái bên cạnh sắp ra. Sắp ra. Bạn tên là gì? Em là Châu Thanh Hiếu ạ. Châu Thanh Trì. Châu Thanh Hiếu. Làm nghề gì? Em giáo viên ạ. Giáo viên. Trước khi em làm giáo viên ở trường thì em là nghề thủy thủ tàu Vĩnh Dương. Thủy thủ. Dạ. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Xin mời bạn. Chào bạn. Rực rỡ quá, bạn giới thiệu về mình đi. Dạ, em tên Mai. Xin chào bạn đang bên kia, bạn Nguyễn Linh cùng các bạn. Em làm ở lĩnh vực ngân hàng ạ. Bây giờ mình giới thiệu về bản thân mình một chút xíu. Sở trường của em thì em nhiệt tình, hòa đồng, chân thành và dễ làm quen với mọi người. Dễ gần nhưng mà mình khó mở lòng với người khác. Bạn cần điều gì để bạn mở lòng? Cần người đó phải có sự chân thành và kiên trì. Chân thành, kiên trì. Dạ. Bên đây giáo viên chắc có à? Dạ, có cái sự chân thành và sự kiên trì. Còn yêu cầu gì nữa nói luôn đi bạn. Thì cao 1m6 đổ lên. Khỏe. Rồi, không hô và không bụng bia. Không hô và không bụng bia, cái này hơi căng à. Để đó, chút qua kiểm tra. Rồi về tính tình. Tính tình thì cầu thị, cầu tiến và điềm đạm, biết cách khơi gợi trong quá trình mình nói chuyện với người khác. Được không thầy giáo? Dạ cũng tạm được cái này. Tạm hả? Dạ. Thôi mình có yêu cầu gì bạn gái không? Dạ, về yêu cầu gì với bạn gái thì bạn nữ thì thông minh, nói vừa và đủ hiểu thôi, chứ nói mà nói nhiều quá thì em cũng sợ. Bạn nói ít thì phải nhờ người bạn nói nhiều chứ. Dạ em nói vừa thôi anh. Quan điểm của em thì cuộc sống thì cần phải có sự hy sinh. Về ngoại hình thì sao bạn? Dạ ngoại hình thì đừng lùn quá mà đừng mập quá, đừng mỡ quá thế. Ta nói mũm mĩm, phụ nữ mũm mĩm dễ thương. Dạ có da có thịt thôi được anh ạ. Rồi, bạn có bao nhiêu mối tình rồi? Dạ chưa. 29 mà chưa? Dạ chưa. Trong trắng trinh nguyên luôn nha. Gia đình có hối thúc gì không? Thực ra thì cũng không. Thà chậm nhưng mà nó chọn đúng người còn hơn vội mà chọn sai. Mình có năng khiếu gì không? Ca thì cũng tạm được. Cái bài Em Về Tinh Khôi của Bằng Kiều. Bờ vai ơi đừng quá nghiêng đánh rơi buổi chiều thơm ngát. Làn môi ơi đừng quá rung lỡ tia nắng hồng tàn mất. Xin âu lo không về qua đây, xin thương yêu chân thành mê say. Xin cho ta một khắc reo ca vui cùng em. Em Về Tinh Khôi. Bạn hát rất đúng là tinh khôi. Bạn là thầy giáo đúng không? Dạ. Rồi có hay bị sinh viên nữ tấn công mình không?
Dạ cái này thì hay bị nhiều ạ. Nhưng mà em không có quan lăng nhăng với đặc biệt là với sinh viên. Tại sao? Nhiều sinh viên dễ thương lắm mà. Dạ dễ thương thì dễ thương, nhưng mà cái tính của mình, quan điểm của mình sống nó khác đúng không? Dạ. Mình đã trải qua mấy mối tình rồi. Có thể là không mà có thể là có. Bởi vì có những người mà em thích thì lại cuối cùng không được, nhưng mà những người nào không thích thì họ lại thích mình. Nghĩa là chưa gặp đối tượng nào hết. Em chưa gặp đối tượng ưng ý. Giống như bên kia, bạn dạy môn gì? Dạ em bên chuyên ngành bên hàng hải luôn ạ, máy móc động cơ cho ngành tàu biển. Tức là lắp ráp hay sửa chữa? Dạ vận hành, khai thác và bảo trì các trang thiết bị về tàu biển. Nhưng mà nhà cửa là có ổn định chưa? Nhà thì cũng định mua, đang định mua. Định mua ha? Dạ mua liền luôn. Đang tìm. Đang tìm đúng không? Tức là có chút rồi chuẩn bị mua hả? Thì cái đây làm lâu năm rồi mà. Thêm người kia hùng nữa đủ luôn đúng không? Dạ không, nhắc một mình cũng đủ. Vậy tốt rồi. Tốt. Mình có đi hôm nay mình có ai đi theo ủng hộ mình không? Dạ có 2 người bạn thân ở phía dưới. Rồi chào hai bạn. Hai bạn thấy bạn nam bên kia có phù hợp với bên này không? Dạ chiều cao thì em thấy đạt yêu cầu. Rồi cao hơn 1m6. Còn về tính tình thấy cũng có điềm đạm thì thôi mình cũng được lắm Mai. Bạn cái bên thấy được không? Em thấy ngoại hình thì cũng hợp với Mai, nhưng mà tính tình thì Mai nó sôi nổi hơn. Bạn này thì trầm quá. Vậy được chứ đúng không? Trầm và chững chạc lắm mà thầy giáo à. Cảm ơn em. Trước khi tôi qua xem mặt con kia, bạn không thích điều gì ở bạn gái? Nói luôn cho bạn nghe luôn. Dạ không thích bạn gái tóc tai thì xanh đỏ tím vàng. Nhưng mà xanh đỏ tím vàng nhiều khi ta làm thời trang cho nó đẹp làm sao? Em cũng không thích lắm cái việc cái màu mè quá, nó lai lạc quá, nó vừa thôi. Ví dụ màu tím thì im trên đầu hết được không? Nó màu tối tối thì được, đừng có màu nổi quá. Nên qua mình hỏi bạn bên đây nha. Chào bạn. Bên kia không thích màu rực rỡ, màu đỏ hay màu cam vậy? Dạ màu cam đỏ. Cam đỏ. Cam đỏ luôn. Nãy giờ nghe cảm giác bạn bên kia làm sao? Cũng điềm đạm, thầy giáo thì phải điềm đạm rồi. Đúng rồi. Dạ. Có rủ bạn về Cà Mau không? Dạ có dịp sẽ mời anh và chị Cát Tường về cùng. Cái hình mẫu bạn trai lý tưởng của mình là như thế nào? Có đặt ra tiêu chuẩn giống ai hay gì không? Thực ra thì em cũng không có thần tượng ai. Cao và không hô và không bụng bia là được. Rồi. Cao, không hô, không bụng bia. Em chào chị Tường đẹp gái. Cao mét nhiêu? Dạ hơn mấy rồi. Không hô, không bụng bia. Có vẻ hơi ốm nhỉ? Dạ em giảm được mấy ký rồi chị. Giảm chi vậy? Dạ giảm cho đi đứng nó gọn gàng, nó nhanh nhặn, thấy to quá nó chậm chạp. Đàn ông thanh niên phải mập mạp bự bự một chút. Bạn có hình mẫu lý tưởng bạn gái mình là người như thế nào không? Dạ em thì không có hình mẫu lý tưởng nào cả, nhưng mà mỗi người mỗi quan điểm riêng, mỗi cái đặc trưng riêng, mỗi cái hay riêng. Bên đây được hết, chỉ có cái cam đỏ thôi. Ổn không? Dạ cũng được. Nó phải quá ông ơi. Khỏe re. Thôi kéo màn lên, gặp nhau luôn. Quan trọng là mình tiến tới được hôn nhân. Dạ. Chúng ta có khả năng mua nhà, kinh tế ổn định. Dạ. Nha. Dạ. Chào bạn. Màu rực rỡ không? Bạn đầu tiên cảm nhận về mình như thế nào? Anh điềm đạm và cũng thân thiện. Nhưng mà trước khi là chắc có món quà nhỏ tặng anh mặc dịp làm quen. Xin gửi anh một món quà. Mình cảm ơn bạn. Dạ. Bạn cho mình hỏi là quan điểm sống của bạn về gia đình bố mẹ như thế nào? Theo Mai nghĩ là cần có sự tức là chúng ta phải bớt cái tôi đi một chút và sống dung hòa, thì đặt lợi ích của tập gia đình lên trên hết và có sự san sẻ. Tại vì nếu mà bản thân mình sống đôi khi mình cũng không phù hợp hết với mọi người, mình phải bớt cái tôi đi một chút thì để gian hòa lợi ích thì cuộc sống gia đình nó mới ổn thỏa được. Quan điểm của mình thì đối với bố mẹ thì mình rất là thích bố mẹ ở với mình. Có thể bố mẹ vợ và bố mẹ của ruột của mình ở mình và ở cùng chung thì mình rất là vui. Mình rất là thích gia đình có bố mẹ, có người lớn, có trẻ nhỏ, nó vui hơn. Mai nghĩ là mình đi làm rồi, ở nhà thì có ba mẹ phụ rất là tốt, và cuộc sống thì ví dụ như khi về thì đoàn tụ mà ăn cơm chung thì cũng rất là vui. Thì thôi để Mai cũng hỏi lại anh Hiếu một chút, tức là mình đã từng làm thủy thủ đi biển thì những cái trải nghiệm nào theo anh thích, những cái ký ức nào với anh là khi anh đi biển anh thích nhất? Có những ký ức đi biển ví dụ như đối mặt với sóng gió ở trên biển khơi thì rất là sợ nhưng mà rất là thích. Mai thì Mai không có biết bơi, mặc dù là sống ở vùng biển nhưng mà Mai cũng rất thích đi biển và cũng rất là thích ngắm biển hoặc là đi du lịch, và cũng đặc biệt là nếu mà có dịp thì mình có một chiếc du thuyền mình sẽ đi đồng quanh đâu đó cũng rất là vui. Tặng quà gì vậy bạn? Bạn Nam mời có quà đó coi. mời quà. Wow.
Đó là bên ngành nghề của mình luôn ạ. Dạ. Ủa sao biết mà hay vậy? Ủa mà tại sao bạn lại tặng chiếc thuyền đi biển cho người tham gia chương trình Mong Muốn Hẹn Hò hôm nay? Em chúc là anh những cái khát vọng cũng như là những cái hoài bão của anh luôn được thành công. Cũng giống như những chiếc thuyền nó luôn cùng với những cánh buồm luôn vươn xa và chinh phục biển cả. Bạn cảm nhận như thế nào về món quà của bạn gái? Em không ngờ có sự trùng hợp đến như vậy ạ. Hình như có một chút gì đó nhân duyên ở đây rồi đúng không? Mình hy vọng thời gian sắp tới chúng ta sẽ có nhiều thời gian để tìm hiểu nhau hơn nữa. Về ngoại hình bạn thì hơn mình mong muốn. Tức là xấu hơn mong muốn hay đẹp hơn mong muốn? Đẹp hơn mong muốn. Đẹp hơn mong muốn. Có ai xấu mà mong muốn đâu trời. Thì nó hơn mình mong muốn nhưng mà rất tưởng tượng chắc xấu lắm. Đúng rồi, bạn gái hỏi đúng đó chứ. Nhiều khi tưởng tượng biết bạn nó xấu cái nào ta. Gặp mà hỏi ra trời ơi xấu hơn mong muốn. Cảm nhận của bạn nữ về bạn nam? Thấy ổn chị. Ổn là ổn sao? Cụ thể. Ngoại hình ổn và tính cách cũng điềm đạm. Như vậy là được. Bạn nữ có nhìn kỹ có má đúng đồng tiền rất là đẹp ạ, dễ thương ạ. Cảm ơn anh. Giống chị Cát Tường. Ủa mấy chị Cát Tường đẹp lắm hả? Dạ chị Cát Tường rất là dễ thương ạ. Mình hy vọng thời gian còn dài và chúng ta hãy tạo điều kiện cho bạn, chính là tạo điều kiện cho mình để mà tiếp tục tìm hiểu tiếp theo. Cảm ơn anh. Hết giờ. Chúng ta có 3 tiếng đếm để quyết định bấm nút hay không bấm nút. Mời bạn để tay vào nút bấm. Thuyền ai đậu bến sông trăng đó, có chở ta về kịp tối nay. 3. Gì vậy? 2 1. Hết thời gian. Thuyền đi. Ủa là sao? Sao mà ta mới đếm có 3 cái là Đâu mới bấm có 2 à. Nôn quá hả bạn? Không phải, tại em tưởng 3 là hết. Anh cũng chơi ngược nữa, người ta 1, 2, 3, anh chơi cái 3. Đó em không biết. Mình nắm tay nhau cảm nhận cái đi. Hôn nhau được không? Dạ để khi khác vậy. Hai người đồng thanh trả lời luôn vậy. Cảm nhận như thế nào? Dạ bạn nữ rất là mát, tay mát. Làm như máy lạnh vậy mát. Đó giờ tôi nghe một là nóng, hai là lạnh. Cái tay mát. tay như máy lạnh vậy đó. Dạ con kìa, dạ con giữa đó em chỉ thích gì? Ủa giống là giống sao em? Để em có bạn có anh của em đây không? Có bằng chứng không chứ? Không, anh em bận hết rồi nên không có ở đây. Nhưng mà anh em sao? Anh em như thế nào? Nói chung là biết lo làm ăn, thương yêu chiều vợ con vậy đó. Cái chính là lo làm ăn với thương vợ con đúng không? Dạ em tên là Hồng Thủy, em đến từ Long An, năm nay em 23 tuổi, em là nhân viên văn phòng. Hiện nay mình đang làm việc ở đâu em? Dạ em đang việc ở Nhà Bè hả chị? Rồi mời bạn trai. Xin chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường, bạn kế bên và toàn thể đại gia đình. Em tên Mai Hoàng Minh, hiện tại đang làm nhân viên kinh doanh, năm nay 25 tuổi, đang sinh sống và làm việc tại Long An. Điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Dạ điểm mạnh của em là hài hước, vui vẻ, hòa đồng, biết nấu ăn, giỏi công việc nhà. Một cái nữa là luôn chiều bạn gái. Chiều bạn gái ha, này bên kia phái nè. Còn điểm yếu? Điểm yếu của em là em hay nói nhiều, một cái nữa là nói thẳng, với cái nữa là hay mít ướt. Trời ơi, giống như em coi phim tình cảm vậy đó, thấy hai người kia hạnh phúc quá, em nhiều khi em buồn em khóc nữa. Rồi bạn gái giới thiệu đi, điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Dạ điểm mạnh của em là em dễ hòa đồng, biết lắng nghe và chia sẻ với người khác. Nhưng mà em có nhiều tật xấu lắm. Giống như trước khi đi ngủ là em phải ôm cái điện thoại, em có bấm, có khi gần 10, 11 giờ em mới ngủ. Với lại em hay quên lắm, nhiều khi mà kêu em mua cái gì đi, em quên, em không nhớ, em phải điện thoại lại giả bộ hỏi mua cái gì, cái này cái kia sao đó, thực chất em không có nhớ. Với lại em cũng hay mít ướt lắm. Nói về một đề tài nào xúc động á là em sẽ dễ xúc động, em dễ khóc nữa. Rồi lúc hai đứa mà cùng khóc luôn rồi đứa nào dỗ đứa nào? Em nghĩ bạn nam dỗ em quá. Vậy á hả? Dạ. Tình trường của mình thì sao? Dạ em chưa có mối tình nào với chị. Chưa có? Dạ tại vì hồi em đi học á là ở nhà cấm là không cho em quen bạn trai, tại sao ảnh hưởng đến việc học. Khi em học lên thành phố á là em không thích quen người cùng tuổi. Và tới khi em đi làm á là chỗ em làm cũng nam nhiều lắm, hầu như là nam không mà toàn là có vợ với. Cái cuối cùng là tới giờ này luôn? Dạ đúng rồi chị. Trời ơi. Chưa có mối tình dắt dai nào luôn? Bạn trai thì sao? Hồi nãy nghe bạn trai nói là em trải qua 2 mối tình chị. Lúc còn ốm thì em được 2 mối tình mà em yêu sớm lắm, em yêu năm lớp 6 lận. Lớp 6 yêu rồi? Đúng 6 hả? Rồi còn một cái nữa em mới quen cách chia tay cái đây 2 năm thì do gia đình bạn gái cấm cản thôi. Lúc đó công việc của em nói chung là chưa ổn định.
2 năm mà quen mấy năm mà chia tay 2 năm? Quen rồi? có 5 mà. Ủa mà em bị cái gì mà người ta nên ngăn cản dữ vậy? Dạ, chắc em nghĩ đó, lúc đó em chưa có công việc ổn định á. Chạy xe thì cũng nói chung là lúc đó xe thì cũng hơi gọi là cùi mía tí. Thì bên kia bên kia người ta thấy người ta không chịu. Chắc là em nghĩ vậy. Rồi bây giờ thì coi như mình quên hết mối tình đó chưa? Dạ quên hết rồi anh ơi. Không có nhớ gì nữa đúng không? Dạ, đúng rồi. Cô kia là cô chưa yêu ai luôn á nha. Dạ. Rồi bây giờ em gái muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào? Dạ em muốn tìm một người cao hơn em khoảng 1m6 cho nên là được. Thân hình không mập không ốm, vừa người là được rồi. Khuôn mặt dễ nhìn tí xíu. Nói chung là biết chiều bạn gái. Nãy bạn trai rất chiều bạn gái luôn đúng không? Dạ đúng rồi anh. Dạ, gương mặt rất ưa nhìn luôn, dễ thương. nói chiều về em không biết, khi về em biết chiều không là một không chuyện. em quen thử em sẽ biết. Quen thử cái gì mình phải thử mình mới biết em. Cái gì em không thích ở người bạn trai nữa không? Dạ em không thích người bạn trai hút thuốc nhậu nhẹt giống như là la cà nhiều quá. Sao em trai có những gì mà em gái không thích không? Em không hút thuốc nhưng mà bia thì có làm chút đỉnh, tại em dân kinh doanh nên phải cũng có biết một chút bia. Bạn trai em muốn tìm mẫu người như thế nào? Bạn gái của em thì tóc thì dài đen rồi, có luôn, cao 1 tóc mét. dài mặt đen hay là tóc đen? Tóc đen phải nói rõ chứ. Cao 1m55 tới 1m6, phải để phép với người lớn, cũng vui vẻ hòa đồng giống em là được. Dạ được hết rồi đó. Gương mặt thì dễ nhìn tí xíu là được rồi. Giống ai, có hình tượng nào không? Giống xem cả gì Cáp Tường cũng được. Rồi thôi vậy là coi như bề ngoài là được rồi đó, nhưng mà về bây giờ có cái điểm nào em không thích người bạn gái không? Em không thích người bạn gái hay ghen, tại công việc của em thì nhiều khi em đi khách nhiều lắm. Đi khách là sao? Tức là tại em làm bên tính chấp anh em đó, nên là khách điện em. Cứ khách điện là đi, khách điện đi đúng không? Khách điện đi phải lấy hồ sơ anh ơi. Ta gọi là đi khách. Gọi là đi khách. Có gì nữa không em? Em không thích bạn gái nói nhiều, tại em đã nói nhiều rồi, ví dụ mà về bạn gái nói nhiều nữa thì giống như bà dịch trong nhà vậy đó. Còn gì nữa không nè? Vậy được rồi chị ơi. Rồi, em được rồi không ha. có lắm. Bây giờ bạn gái bạn có cái đó, bên đó là ví dụ mẫu người lý tưởng là thích giống chị Cát Tường chẳng hạn. Bây giờ bên em có một cái mẫu người lý tưởng như thế nào không? Chi tiết về cái người bạn trai mình muốn như thế nào? Thường thì em suy nghĩ là người bạn trai của em phải giống như mấy anh ở nhà em. Mấy anh nhà em thương yêu vợ con, chiều vợ con giữa đó em chỉ thích vậy. Ủa giống thì giống sao em? Để anh có anh của em đây không? Có bằng chứng không chứ? Không, anh em bận hết rồi nên không có ở đây. Nhưng mà anh em sao? Anh em như thế nào? Nói chung là biết lo làm ăn, thương yêu chiều vợ con vậy đó. Cái chính là lo làm ăn với thương yêu vợ con đúng không? Dạ. Rồi thôi để chị qua chị coi. Em chào chị. Em cao mét mấy? Khoảng 1m6 chị. Nhưng yên tâm nhà em về lộn nhiều lắm. Thì vậy đâu có nói gì đâu, chị chỉ hỏi thôi. Em có tật xấu gì không? Em hả? Em thì nhậu vô khoảng chai 2 chai là em có tật xấu hay điện bạn gái ghẹo, giống như là em đang làm gì á, cái bạn gái nói em đang xem phim vậy đó, vậy thôi nha. Sao có duyên quá vậy? Nhưng mà em khắc phục được. Nhậu là em tắt nguồn, thí dụ có uống vài chai thì em tắt nguồn điện thoại để không gọi nữa. Bây giờ nếu mà được thì khi nào mình có kế hoạch tiến tới hôn nhân? Em thì khoảng tầm 2 năm nữa, trong đó tài chính em nghĩ chắc là ok. 2 năm nữa mới cưới ha. Dạ. Nên sau này lập nghiệp thì kinh tế trong gia đình thì ai sẽ quản lý? Em thì em dở cái quản lý bên tiền bạc rồi đó. Tại em tiền bỏ túi nhiều là em lên mạng em search những cái quán ăn mà ăn vặt hay gì đó, em ăn mình cũng ăn nữa. Thôi đừng có ăn nữa em. Dạ em biết rồi, thì sau chương trình em sẽ giảm. Được rồi, để tôi ráng tôi làm mai cho. Đừng có ăn nhiều quá nha. Dạ. Hình vuông nó kỳ lắm. Em tính ăn cho nó phát triển chiều cao anh. Nó rồi, không có đâu anh. Càng ngày nó cái bề ngang nó nhiều hơn. Nên là vậy. Trời ơi. Trời chào em gái. Em nghe anh nói em thấy vui không? Trong gia đình có đàn ông nói chuyện vui vẻ vậy được rồi. Trời ơi em nói nhiều, anh nói nhiều đó thôi, giờ giống bà dịch thiệt. Mua thêm con vịt nữa thôi. Thấy anh cảm nhận anh vẫn làm sao vậy? Mặc dù chưa gặp mặt nhưng mà em cảm nhận anh đó là vui tính. Vui tính thích không? Dạ thích, em thích người vui tính. Thí dụ giờ anh bắt em về làm dâu á, em tính sao? Miễn ba mẹ ảnh thương em là được rồi. Em có sợ mẹ chồng em khó không? Dạ sợ thì vẫn sợ, nhưng mà miễn mình biểu hiện tốt là ba mẹ bạn nam thương bạn nam thì tất nhiên sẽ thương em. Đúng rồi, nó đơn giản thôi mà. Dạ. Nếu anh được á, anh hai đứa đồng ý hẹn hò nhau, anh thương em quá rồi anh muốn cưới liền á, thì em nhắm khoảng mấy tháng cưới. Cái đó là phải tùy vào tình cảm giữa hai người, nếu như mà đặt trước thời gian là không nói trước được. Tức là thương là cưới đúng không? Dạ. Anh thấy vào đây cũng dễ thương lắm. Hãm anh ví dụ ăn lại nha em. Dạ em biết rồi chị. Ăn nó không có phát triển chiều cao nha em. Dạ. Bây giờ mình có đi với người thân không nè? Mình hỏi ý kiến. Dạ em đi với chị dâu. Chị dâu, rồi cho gặp chị dâu của em. Dạ chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường, quý vị khán giả chào em. Dạ em chào cô. Nói về bé Thủy thì ở nhà nó là con út,
nên là nó được ở nhà ba mẹ rất là cưng chiều. Bởi vậy đôi khi ở nhà cũng có tính trẻ con với lại hay nhõng nhẽo, nhưng mà nó sống, cái tính của nó là sống nghiêng về gia đình, nó sống rất là tình cảm. Còn phần về em trai á, chị thấy á, là tính tình á, chị thấy là có nhiều điểm là hợp với lại em của chị, như là nói nhiều với lại sống tình cảm. Nếu mà tính tình có hợp với nhau thì chị nghĩ là hai đứa nên cho nhau cơ hội để mà tìm hiểu. Rồi, cảm ơn chị dâu. Trai đi với ai? Em đi với sếp em làm công ty chung. Chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh, chào tất cả khán giả, chào em gái. Em là quản lý của Minh, tiếp xúc Minh rất là lâu rồi. Thì biết Minh là một người có rất là cá tính, có khả năng độc lập, vui vẻ, hài hước lắm. Thì riêng về em gái thì có lẽ là Minh sẽ rất là thích. Tại vì tóc dài, đen, rất là nữ tính, dễ thương. Thì chương trình đã cho mình một cơ hội như vậy thì mình phải cố gắng là nắm bắt ha. Thì chúc em Minh cố gắng thành công. Bây giờ kéo màn lên. Bây giờ nè, anh nói nghe, em có tài lẻ gì không? Em hả? Em thì em hát hài thôi. Hát hài? Em hát cải lương hài. Rồi, ok, giờ kéo màn lên phát là em thể hiện tài lẻ của mình để chinh phục cảm tình của ấy liền nha. Dạ. Rồi, kéo màn lên. Vô liền một câu giọng cổ. Bắt đầu. Vô luôn. Bắt đầu. Điệp ơi mai anh lên trong thành đô, nhà xe rực rỡ, xin anh đừng quên bến đò ngang con sông nhỏ chốn quê xưa anh dò dò mong chờ. Nghĩ sao vậy? Chuyện tình yêu đang phát triển, tự nhiên hát Lan và Điệp kiếm bài khác hát lại. Kiếm bài khác hát lại hả? Bài nào cũng nó vui vẻ lên. Đứng dậy luôn, đứng sát sát vô để hát cho nó có đó, đứng đây nè, có động lực hát nè. Rồi nhìn thẳng cô gái hát nha. Bắt đầu. Hà Nội bao giờ cũng lắm mộng mơ, cô gái nhỏ bên hồ dạch lụa. Mai tôi về phương Nam mang theo hình bóng ấy và một cành đào vừa mới ấm bông, gửi lại em trời sưng quá thấm, gửi cả tình anh trong sâu lắng tâm hồn. Được không anh? Tôi nghe trong dạ bồn chồn, nửa đi nửa ở lòng không muốn về. Người ơi giữ trọn câu thề, mùa qua đào vẫn không hề phôi pha. Tặng quà luôn. Quên tặng em. Vậy là vui rồi. Nói chung á là nữa hai đứa về có cãi nhau giận gì em cứ theo cái này em làm nha. Dạ. Họ làm hết giận liền. Cứ hát là cổ cười thôi à? Dễ thương em. Em không biết nói luôn. Em cảm nhận về bạn trai như thế nào sau khi nghe giọng hát của ảnh? Dạ, giọng hát của ảnh thì vui, nhưng mà qua giọng hát thì em thấy ảnh là người tình cảm, ấm áp. Đó, ngon rồi đó, ngon rồi đó. Ngon rồi, tiến tới đi. Anh thấy em rất là dễ thương. Dạ. Nếu như mình hẹn hò thì cái thời gian mình là em muốn là lúc nào? Dạ, tại vì em làm ở văn phòng thì em chỉ rảnh có khi ngày chủ nhật. Anh thì giờ nào anh cũng rảnh, nếu như mà em muốn đi chơi với anh á thì em chỉ cần nhắn tin anh 2 tiếng anh sẽ phi ngựa tới. Phi ngựa hả? Dạ. Ngựa đâu đi em? Chiến mã nhà em á. Nói về cái xây dựng cái tương lai chút xíu đi. Phát triển kinh tế rồi con cái. Anh thì chủ yếu là 3 người con là được rồi. Nếu mà quen em thì anh sẽ cố gắng về cái mặt bên tiết kiệm mặt tài chính lại. Bạn gái muốn hỏi gì bạn trai nữa không? Trời, ra đây em khớp em không biết hỏi cái gì luôn á. Thôi bây giờ nè, hai bạn ngồi yên, nhìn nhau 10 giây, sau đó mỗi người nói một câu cảm xúc của mình về đối phương. Hoặc là có thể bạn trai tỏ tình với bạn gái, rồi chúng ta tiến hành bấm nút. Cái nhìn rất quan trọng các bạn nha. Chúng ta có cảm tình hay không từ cái ánh nhìn này đó. Tính em thì rất là trẻ con, anh có chịu được cái điều đó hay không? Anh chịu được hết, thường anh là chịu bạn gái lắm. Dạ. Anh thì anh thấy em rất là dễ thương, nên anh nghĩ là mình nên cho nhau một cơ hội để tìm hiểu. Rồi, hết thời gian. Chúng ta suy nghĩ thật kỹ nha các bạn. Chúng ta có thể nói chơi vui, nói đùa với nhau để hiểu nhau nhiều hơn. Nhưng khi quyết định, hãy chín chắn, hãy suy nghĩ thật kỹ, xem trái tim mình có rung động hay chưa. Và bây giờ chúng ta sẽ quyết định và bấm nút sau 3 tiếng đếm. 1 2 Cưỡi ngựa nhanh quá. 3 Hết thời gian. Nếu mà em đi bộ là em không có tới rồi. May mà em cưỡi ngựa. Em phi ngựa không ạ? Cho nên vẫn còn kịp. Nắm tay đi. Nắm tay nhau thật chặt.
Hợp lý mà. Thôi hôn nhau. Xin thím đàng hoàng. Để chị cho em thơm bé một cái nha. Rồi thơm đi, thơm đi. Thơm không? Thơm ha. Bao nhiêu lâu rồi? Ý là chị nói là ở không á, thêm chi ăn ở không cho nó vui mà. Ở không trong tình yêu á. Ở không trong tình yêu á. Bao nhiêu lâu rồi cô đơn? Dạ cũng cỡ 3 năm. 3 năm rồi, Dạ. 3 năm rồi. Hôm nay quyết định mở lòng thêm một lần nữa nha. Dạ. Đúng không? Dạ đúng rồi, đeo măng mà thêm lần nữa gì. Mới 24 tuổi mà. Nhưng mà giờ ông sâu đậm cái người kia quá. Ông khép lại một lần nữa. Trước khi ông gặp người kia là ông đã khép lòng rồi, ông gặp âm nhạc mới mở 3 lòng. năm rồi. Cũng không sao đâu. Được rồi đó. Bây giờ để hỏi bên đây nè. Dạ. Sao nè? Dạ, con bên đây mình tình yêu sao nè? Hả? Nói cho nhà trai nghe. Qua mình coi tình đàn gái yêu sao mình rồi? hết hồn chưa? Dạ chào em Thùy Linh. Trời ơi, mặt xinh dữ trời. Thì đó. Like không? Có like không? Dạ không ạ. Mặt xinh quá vậy? Dạ. Có mối tình nào chưa? Cao nha, cao. Dạ em trải qua một mối tình được 4 năm rồi ạ. 4 năm. Dạ. Lý do sao chia tay? Dạ, những cái không hợp với lại anh ấy không mặn quá, với lại là không Anh hợp. ấy gì? Anh ấy Hung gì? mặn quá, dữ quá. Hung hãn hả? Dạ. Trời, trước một con gái xinh thế này mà ai nỡ hung hãn trời. Ghen đúng không? Dạ có ghen ạ. Vì ghen mà là Đúng trở rồi, nên tại hung xinh hãn. quá đúng không? ghen. Dạ. Lời nói đầu tiên cho em xin chào chú Quyền Linh, chào xin cô chào. Hồng Vân, chào bạn nữ kế bên ràm và khán giả ngồi ở trường quay. Dạ em tên đầy đủ là Nguyễn Phúc Năm nay em 24 tuổi, sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Em ở quận 4 và đang làm việc ở quận 2 Phúc làm gì Phúc? Dạ em làm bên lĩnh vực khách sạn, nhà hàng, chung cư Khách sạn, nhà hàng, chung cư mà làm về cái gì cụ Dạ thể? em làm bên an ninh An ninh. Dạ. An ninh khách sạn, nhà hàng. Làm ở Rồi. quận 4, ở quận 2. Rồi. Dạ. Nhà ủa làm quận 4, nhà ở quận 2. Dạ. Rồi. Nhà quận 4, làm ở quận 2 Phúc 24 tuổi đó. Xin mời nhà gái. Rồi mình giới thiệu đi. Dạ, lời nói đầu tiên em xin chào chị Hồng Vân và tất cả mọi người, và chào anh Quyền Linh với bạn trai bên đó. Em xin giới thiệu là em tên là Trần Phương Kim Thi, em được 26 tuổi, sinh sống tạm biệt tại thành phố Hồ Chí Minh luôn ạ. Em đang làm gì? Dạ em buôn bán nước hoa, kinh doanh online ạ. Kinh doanh online, buôn bán nước hoa. Dạ. Rồi vậy là nhà em ở đâu? Dạ nhà em ở phường 7 Tân Bình luôn ạ. Phường 7 Tân Bình luôn. Dạ. Rồi. 26 tuổi hả? 26 Dạ. tuổi. Vậy nhỏ hơn mình đây 2 tuổi. Nhất gái hơn 2, nhì trai hơn 1. Cái câu của được bà đó. rất đúng luôn. Nhất gái hơn 2, nhì trai hơn 1. Vậy cũng ổn ha. Hợp Phúc với hả? em. Được không? Hợp không, với em Phúc? luôn, hợp với Vậy em. là hợp rồi. Vậy mình coi như thuận lợi ban đầu rồi ha. Dạ. Bây giờ Phúc nói cho mọi người cùng biết là cái ưu điểm và khuyết điểm của Phúc là gì? Dạ ưu điểm của em thì em là người tự lập, có tính tiết kiệm, chân thành, nhiệt tình trong công việc, Rồi. vui vẻ và hòa đồng. Tốt. Dạ. Khuyết điểm? Dạ khuyết điểm của em thì nói ra hơi nhiều. Tiêu biểu là em có hút thuốc Hút thuốc dạ, nhiều không? Dạ không, cũng ít Ít. Dạ thường mà đi làm em mới hút thôi. Rồi gì nữa? Dạ. Em không có biết uống rượu, em chỉ có uống bia thôi, nhưng mà kiểu là uống chút kiểu xã giao là chính rồi. Bia rượu như nhau. Rồi. Còn khuyết điểm thứ ba của em là em kiểu em sống hơi nội tâm một chút, rồi kiểu nội tâm quá nên đâm ra là đôi khi mà ở ngoài em là một người khác, mà về nhà em mới được là chính em. Dạ kiểu như điên khùng nhây vậy đó. Dạ. Sống điên khùng nhây. Dạ nhưng mà ở nhà thôi. Ở nhà thôi, ở Dạ. ngoài không có vậy. Dạ đúng ở rồi. ngoài vậy cũng vui đó. Đôi khi cũng khùng cho cuộc sống nó vui chút em. Rồi mời nhà gái. Dạ. Mình nói về ưu điểm, khuyết điểm của mình đi. Dạ ưu điểm của em là Nhà gái nói to chút xíu được không nào? Dạ ưu điểm của em là thích ca hát với lại nấu ăn ạ. Dạ. Cũng thích cái vẻ đẹp nữa nên là... Thích đẹp đúng không? Dạ vâng. Có khuyết điểm gì không? Dạ khuyết điểm của em là nóng tính, nhưng mà nóng tính cái hồi là mình cũng tự làm lành à. Vậy mình tự mình làm nguội luôn đúng Dạ không? cái nóng tính hồi tự mình làm lành luôn chứ không phải làm để bụng. Dạ. Rồi đó bây giờ nói có một cái người bạn trai mà về nhà cứ khùng điên thì sao? Dạ khùng điên là em nhây đó, nhây dạ, đó. Nhây là em sẽ làm mặt lặng à. Hồi làm mặt lặng là nếu mà còn nhây nữa là em sẽ giận luôn. Anh không thích nhây nhiều. Không thích nhây đúng không? Dạ, không thích đó nhây. nhà trai ơi, người ta không thích nhây kìa. Trời ơi cuộc sống giờ nó áp lực quá, nhây cho nó vui. Dạ Đừng không nhây à, quá em nhây quá cũng không thích. Em thường thì em trong phòng mà nếu mà em tập thể dục á, thì em mới nhây thôi, kiểu như là em mà nghe nhạc hay gì là em giống như là em bị cái cảm giác mà có âm nhạc hay gì em mới là được chính em trong âm nhạc gì á. Vậy đó hả? Tức là nhạc lên làm gì?
Dạ kiểu là hát rồi nhảy rồi giờ tao thử nhạc lên coi em nhây cỡ nào. Để đếp nữa kéo gàm đi Chút em. kéo mở rào ra nhạc lên coi em nhây cỡ nào nha. Dạ em có một bài nhảy em tặng cho rồi bạn ok nữ kế bên. Vậy là được rồi đó, thấy hay rồi đó. Nói sẵn nói về các mối tình của bạn luôn đi. Dạ em thì chính thức là có 2 mối tình một mối thì vài tháng, và mối sâu đậm nhất của em là gần 1 năm. Vài tháng với gần năm cũng Dạ. như nhau à. Là cũng là vài tháng luôn á. Mà cái mối tình gần năm đó sâu đậm là em có chia sẻ là em với cô bạn đó là quen biết nhau trong chỗ làm, chỗ làm cũ của em. Thì Quen trong khách sạn hay nhà hàng hả? Dạ thì cô Nhưng mà xác định là quen khách sạn, trong khách sạn hay quen nhà hàng? Dạ trong khách sạn nè. Quen trong khách sạn. Chỉ là nhân viên làm trong khách sạn á anh, chứ không, với lại khách sạn đó phòng nó xịn, nó mắc lắm, với tụi em cũng nhân viên không có tiền để mướn trong đó làm. Ai biết nhiều phòng trống là sao? Phòng trống, nhưng mà đó cũng kiểu là khách sạn mà vừa có khách ở lâu dài với khách ở ngắn hạn á anh. Mặt là gian lắm à. Ai cũng nói gì hết trơn á, ai cũng nói mặt em là gian dâm. Trời đất ơi cái gì vậy trời. Bên đây người ta muốn đi về rồi nè, sao mà vừa nhây ai mà cũng vừa nói nha, chứ không phải tôi nói nha. Vừa nhây. Dạ. Chào em. Dạ em chào cô Tự Hồng nhiên Vân. tự nhận mình là vừa gian vừa nhây vừa khùng rồi vừa dâm là sao trời? Dạ tại cái đó là trong cái chỗ đồng nghiệp cũ á, nói chứ mỗi lần mà đi đâu á mà kiểu là thôi mời thằng Phúc nó đi đi, nói thằng Phúc mà không đi buồn lắm, tại vì có nó điên khùng khùng cho nó vui vậy á. Rồi cái vụ mà gian dâm có vui không? Dạ không, kiểu như người ta nói vui á anh. Nói vui hả? Nói vui á chú. Dạ, nói vui là nói đôi khi nhìn mặt nó vậy chứ nó không có vậy đâu. Dạ. Quan trọng nó không vậy đâu được rồi. Nhưng mà nhìn mặt cũng có duyên, nhìn có duyên lắm, móm móm ha. Là ngày xưa là mình gian có duyên. Ngày xưa mình đã có từng đi nhảy không, mà tại sao lại khi mà sống có âm nhạc thì mới là chính mình? Dạ tại thời đó là em cái năm cấp 3 của em á là vô tình là em hồi xưa là em là bên bóng rổ, em chơi bóng rổ. Thì lúc đó thì một người bạn của em nói là Phúc mày có thích nhạc không? Thì lúc đó thì em mới nói mình cũng, em cảm giác âm nhạc nó cũng là một cái lẽ sống, cũng là một cái cuộc sống. Mỗi khi người ta bế tắc hoặc là ta mệt mỏi thì âm nhạc cũng là một cách để người ta thư giãn và giải tỏa. Thì lúc đó em nghĩ cũng là thú vị, thì em mới đồng ý. Thì thằng đó mới dắt em đi vô một cái nhóm nhảy nhỏ. Dạ thì lúc đó thì có tập rồi em mới được tiếp xúc với mọi người. Tại lúc đó em sống bị khép kín quá. Thì lúc đó là nhờ cái nhóm nhảy đó thì em mới xem, em mới mở lòng ra một chút thoải có mái. Nghĩa là mình mở lòng mình mới được là chính mình đúng không? Dạ, đúng. Nói chung bây giờ có vẫn nhạc giữ, lên là cuộc sống nó thú vị lắm. Thì đó bây giờ vẫn giữ thói quen đó. Dạ. Đúng không? Rồi lý do chia tay cái người con gái mà. Dạ thì tại vì á là đợt đó là em chỗ cũ em cũng làm an ninh. Thì cô bạn đó mới vô thì quen, là lúc mà quen là trong cái công ty đó mở ra một cái lớp tập huấn một ngày. Thì vô tình là từ cái lớp tập huấn đó em mới biết cái bạn đó. Thì em với cô bạn đó kiểu nói chuyện cũng trao đổi công việc, dù trong đó thì khách khứa đồ nói chuyện thì có vẻ hợp. Thì em với cô bạn đó mới hợp. Với lại là em khá là tự ti tại vì cô bạn đó quá giỏi. Em lúc đó em cảm giác như em không giỏi bằng người ta, cho nên là em cố gắng nhiều lắm. Nhưng mà khi tới một khoảng đó thì em cảm thấy là hai đứa đã không còn cái tiếp tục chênh lệch nữa. quá, đúng Chênh không? lệch quá. Thì khi mà lúc em chia tay á thì cô bạn đó lại nghỉ cái chỗ đó và chuyển qua chỗ khác làm. Thì em đôi khi cô bạn đó vẫn nhắn tin em mà hai em vẫn hỏi thăm với tư cách là người bạn. Cho tới bây giờ? Dạ không, đã kết thúc rồi. Nhưng mà cái lần đó thì vô tình là em xỉn, lần đó là em xỉn, rất là xỉn luôn. Thì em lại nhớ cái cô đó. Tại vì cô đó là sâu đậm lắm. Thì em lúc đó là em tự dám hỏi nhà cô đó cho, xong em tự bắt xe em lên chảnh luôn. Rồi xong rồi nói xong thì cô ấy không chịu quay lại với em. Thì sau cái đêm đó thì em buồn, và hiện tại thì em cũng không quen ai cho tới giờ. Không, là bao nhiêu lâu rồi em ăn ở không? Dạ em đi làm rồi em về em nghe nhạc, em đôi khi em hát. Bao nhiêu lâu rồi? Ý là chị nói là ở không á, thêm chữ ăn ở không cho nó vui mà. Ở không trong tình yêu á. Ở không trong tình yêu á. Bao nhiêu lâu rồi cô đơn? Dạ cũng cỡ 3 năm. 3 năm rồi. Dạ. 3 năm rồi. Hôm nay quyết định mở lòng thêm một lần nữa nha. Dạ. Đúng không? Dạ đúng rồi. Kẻ măng mà thêm lần nữa gì, mới 24 tuổi mà. Nhưng mà giờ ông sâu đậm cái người kia quá. Ông khép lại một lần nữa. Trước khi ông gặp người kia là ông đã khép lòng rồi, ông gặp âm nhạc mới mở lòng. 3 năm rồi cũng không sao đâu.
Được rồi đó. Bây giờ để hỏi bên đây nè. Dạ. Sao nè? Dạ con. Bên đây mình tình yêu sao nè? Hả? Nói cho nhà trai nghe. Qua đừng coi tình đàn gái yêu sao mình. rồi? Dạ Hết em. hồn chưa? Dạ chào em Quỳnh Linh. Trời ơi, mặt xinh dữ trời. Thì đó. Dạ. Like không? Có like Dạ không ạ. mặt xinh quá vậy? Dạ. Có mối tình nào chưa? Cao nha, cao. Dạ cỡ em của trải qua Vân một á. mối tình được 4 năm rồi ạ. 4 năm. Dạ. Lý do sao chia tay? Dạ những cái không hợp, với lại anh ấy hung hãn quá, với lại là không Anh hợp. ấy gì? Anh ấy hung gì? hãn và dữ quá. Hung Hung hãn hãn hả? Dạ. Trời, trước một cô gái xinh thế này mà ai nỡ hung hãn trời. Ghen đúng không? Dạ có ghen ạ. Vì ghen mà là Đúng trở rồi, nên hung tại hãn. xinh quá đúng anh không? ghen. Dạ. Đúng không? Thôi kệ, bỏ anh ghen đó đi. Dạ. Anh này hơi gian chút xíu mà nó ghen. Dạ. Đôi khi cũng có BD nữa chú. Hả? Đôi khi con cũng có BD chút xíu nữa. Có BD hả? Nhưng mà tùy theo trường hợp, là kiểu mà trong công việc á, con hay giỡn với mấy bạn đồng nghiệp, mấy anh đồng nghiệp đồ, giỡn vuốt đồ. Trời ơi, sau này nó nhiều tật quá vậy trời. Ông tự nhận hết á, cũng ai Vừa hỏi gian, ông á. dâm, nhây, hơi BD nữa. Trời ơi, chú nghe chú giật mình luôn vậy đó. Bởi vậy con cũng gắng con chứng minh là con kiếm được người yêu để người ta khỏi nói con bị Con BD. chứng minh tội nghiệp tao ông ơi. Có thiệt không? Không, con không có, chỉ là giỡn thôi. Giỡn thôi nha. Dạ, giỡn vui. Giỡn thôi nha quỷ. Nói chung nó giỡn thôi. Dạ. Nó nhây lắm. Dạ vâng. Nhưng mà nó đôi khi nó cũng vui ha. Dạ. Bây giờ mình muốn tìm một người yêu thế nào? Dạ một người đàn ông em lý tưởng là chững chạc. Chững chạc. Dạ, có công ăn việc làm ổn định á, không có lăng nhăng này nọ, với lại vũ phu hung dữ em không thích. Dạ. Bên đây cũng nói chung công việc ổn định. Dạ. Chững chạc thì coi lại. Cũng 50-50 à. 50-50 à. 50-50. Rồi bây giờ ông làm an ninh, nó hỏi ông có vũ phu không? Dạ. Không, đây chắc không vô phu đâu. Cái tính này chắc không có đâu. Dạ. Nhìn nó rất là dễ nói chứ dễ thương lắm. Dạ. Không? Chỉ có gian chút thôi. Rồi bây giờ còn em muốn tìm mẫu hình lý tưởng thế nào? Dạ em thì em đơn giản thôi, là mẫu người con gái là cỡ chiều cao thì cỡ 1m50 trở lên thôi. Tại em không được cao lắm. Cái hai nữa là dễ nhìn, ưa nhìn. Đây, quá dễ nhìn, quá ưa nhìn luôn. Vừa người. Dạ. Gọi gì nữa? Hiền lành, chất phác. Biết là chủ yếu là kính trên nhường dưới và quan tâm hai bên gia đây đình. nhìn thấy là hiền rồi đó. Có Dạ. mẫu hình lý tưởng nào không? Dạ giống mẹ em là được. Giống mẹ em hả? Dạ. Nhiều người nói giống mẹ em, giống ba em khó lắm, bởi vì mẹ với ba là khó có ai vượt qua lắm. Nhưng mà xinh. Rồi bây giờ em gái đi với ai? Dạ em đi với bố mẹ em ạ. Bố mẹ luôn hả? Dạ. Rồi cho gặp bố mẹ đi. Rồi xin chào cô chú. Dạ xin chào hai MC đẹp trai và duyên dáng cùng quý khách trong khán phòng ngày hôm nay. Tôi chào là chú chào con. Tôi là ba của cháu Thi. Qua cái phần mà nhận xét đó thì tôi thấy là cho hai cháu nó cố có cái sự cuộc hẹn hò nào đó để hai cháu nó tìm hiểu thêm. Đó, tôi xin có vài lời như vậy. Nhưng mà chú thấy con rể tương lai này con rể tương lai thì theo chú nhìn thấy thì cũng được. Sau qua nhận xét thì chú thấy thì cũng được. Thì sau cái cuộc đó thì giữa hai đứa nó tìm hiểu với nhau, chứ còn mà bác thì bác thấy thì hai đứa thì coi như là phải có cái sự tâm đầu ý hợp, chứ không phải là một người với hai người là không có được. Nhưng bên đàn trai nhỏ, đàn gái 2 tuổi có sao không chú? Thì cái đó giữa đôi đứa mà chấp thuận với nhau, giữa hai gái hai trai, mà cái đó là cũng là các cụ cũng đã nói gái hai trai mà tốt chú rồi, không với có gì cô ai hết. lớn tuổi hơn? Hả? Chú với cô ai lớn tuổi hơn? Chú với cô thì cô lớn tuổi hơn. Lớn hơn mấy chú? Lớn hơn 2 tuổi. Rồi, trời giống vậy là như hay nhau quá rồi. luôn. Có truyền thống luôn. Truyền thống vậy là sống nhau, có răng lông đầu bạc luôn. Dạ. Vậy được rồi chú ha. Dạ. Cảm Cảm ơn ơn nhà cô gái. chú ạ. Cảm ơn nhà gái, còn nhà trai đi với Dạ ai? em đi với mẹ em Rồi. với lại một người anh của em. Rồi xin chào cô. Cô chào chú Quỳnh Linh với cô Hồng Vân. Dạ. Cho cái mi. Tôi là mẹ của Phúc. Thành ra nhìn bé gái bên đây cũng dễ thương. Thành ra thôi để cho hai đứa tìm hiểu nhau thì có nhiêu đó thôi. Nhưng mà thấy bên đàn gái sao? Bên gái
quá dễ thương. Dễ thương ha. Rồi, cảm ơn nhà trai nhà gái. Bây giờ mở rào cho hai trẻ gặp mặt nha. Đúng rồi. Đáng nha. Chứng minh mình nha, đừng có ấy nha, BD nha. Bắt đầu đi. Dạ, tới buổi chương trình này mình có món quà tặng bạn ạ. Mong bạn sẽ thích. Tặng bạn đi nước hoa mình buôn bán để mình tặng bạn. Rồi, cảm ơn bạn ạ. Thì món quà mình tặng là 2 cuốn sách. Tại vì là mình rất thích là một người phụ nữ biết nấu ăn. Nói chung là mình không cần đòi hỏi là phải nấu gì cao siêu, đơn giản thôi, chỉ cần là cái hình ảnh lăn xuống bếp làm thôi là mình đã thích rồi. Mở ra coi là gì. Mở đi coi ý nghĩa cái món quà mình được nhận là gì nè. Nước hoa. Ôi, đúng hiệu mình thích không? Dạ đúng rồi. Đúng luôn hả? Dạ, với lại là con cũng đang tính mua mà ai về bạn nữ hiểu Rồi, ý rồi. lời luôn. Dạ. Cái này lời cả vật chất lẫn tinh thần. Còn bên đây là gì nè? Dạ, sách rồi. Sách. Một cuốn về tiểu thuyết không một ngã và một cuốn là ẩm thực của món những Việt Nam. Dạ. Rồi, trời ơi. Rồi. Hết hồn không? Bây giờ biểu diễn cái lấy tình cảm cái nào. Âm nhạc chuẩn bị. Để con lầy cỡ nào. Nhạc Rồi, lên con cỡ lầy. nào nha. Chứng minh lên nha, hết mình luôn. Sống với chính mình luôn, với lại là mở lòng ra luôn. Thì qua đây thì em cũng gửi một bài nhảy cho mọi người xem, mong mọi người đừng chê ạ. Em xin phép ạ. Âm nhạc. Dạ em xin hết rồi. Vậy nó không phải là nhây. Vậy nó cũng phải là lầy, cái này là nhảy đẹp không? Nhảy mà khi nào tưởng đâu là âm nhạc đó đi. Vậy nó mới là nhây mới lầy chứ. Mà ý nghĩa lắm nghe. Cái bài nhạc này làm ý nghĩa, bài nhạc làm quen. Đúng nè, rồi. trái tim nè, rồi ra mắt nè, đủ thứ hết Bài trơn này là á. dễ thương á, mà nhảy cũng đẹp đó. Bài này là mình cố tình mình dựng cũng trong vòng 1 tuần nữa cô. Dựng, tự cưng dựng đúng không? Coi trên mạng học lại. Bây giờ nè, bây giờ có một bài nào lên nhảy lầy với nhây coi tới đâu không? Nhảy nhảy lay thì chỉ có mấy bài chẳng hạn như là Sung hoặc là Vina House chẳng hạn. Rồi với thử nha. Rap, có lầy cỡ nào không? Dạ có à. Yes. Con biết hát, con biết rap luôn à. Trời ơi, con rap đi. Tại vì rap bây giờ đang là đúng rồi. gọi là Rap Việt. mốt rap Việt. Trời ơi, rap luôn đi cưng. Bắt đầu rap. Thì qua đây anh xin tặng cho rap đi. Mình xin tặng bạn một bài là bài Chân Ái. Và trong đó là một bạn rap. Thì mong bạn nghe thì đừng có chê mình. Tại mình hát cũng không hay lắm. Gái đi đứng sát bên chui gái coi. Rap này mình phải đứng mình ấy mới đẹp chứ. Mình có thể đứng nhìn bạn để mình hát cho đỡ gung được không? Mình hơi gung á. Hình như anh trông vẫn sợ một mình, dặn đôi tay nói có em đây rồi. Hình như anh trông vẫn sợ một mình, sao em không mau nói câu tỏ tình. Yêu anh là chừng ai. Nên em chưa ngần ngại. Này em anh có vài chuyện tình buồn, đời mà đâu được như điều mình muốn, là riêng nợ không hiểu mà mình buông như người ta nói mẹ kêu mà bình thường em nhỉ. Anh nghĩ thôi thì yêu đi, cứ nếu thích ở anh điều gì, và cuộc đời anh là bài văn thiếu ý, yêu ai cũng được thôi, cứu rỗi để anh đi từ ngày em đến bầu trời bóng hừng đông, như vàng hoa âm như vật vật cũng rung động. Em là bản giao hưởng khi nhân viên phải đồng lòng, hãy tin anh đi vì anh là nhân chứng sống. Anh muốn có em trong tay, như thế trông thật lộng lẫy. Anh biết em nhiều chuyện buồn, có muốn kể anh nghe không đây? Dạ em xin hết rồi. Cảm ơn bạn.
Có Bây duyên giờ- á. Giờ nhà trai áp đảo quá, giờ mình có gì mình bật lại không? Dạ em xin hát tặng mọi người một bài hát đoạn nhỏ trong bài hát được không ạ? Rồi Dạ. mình đứng lên mình hát que phọt luôn nè. Anh đưa em theo vai, cầm tay em và đưa lối đến nơi đó em có thể bên anh trọn đời. Nơi yêu đương không phôi phai, được bên anh mỗi sớm mai, quá xa xôi không anh ơi. Dạ em xin lỗi. Rồi, sau phần giao lưu âm nhạc ta có thêm nhiều cảm tình với nhau ha. Rồi bây giờ hai đứa quay mặt với nhau nào. Mình trò chuyện đi. Cảm xúc ban đầu gặp nhau như thế nào? Lady first đi, em nói trước đi ạ. Bạn thấy mình như thế nào? Có giống như Mình thì bạn rất là xinh, Dạ. rất là dễ thương. Có một cái giống như là nụ cười tỏa nắng vậy đó. Mình nhìn là mình đã một ít kết một tí. Kết tí. Bạn nói bạn làm an ninh vậy, có thời gian mình đi chơi không hay là tìm? Không, thời gian của mình cũng rảnh lắm. Nói chung là mình chỉ anh đi. Anh chỉ cần là đi đâu cũng được, anh chỉ cần có lý do thôi. Và anh hy vọng em sẽ là lý do để anh đi mỗi ngày. Thì ví dụ công việc của em thì em có bận như thế nào hay là rảnh vào ngày nào không ạ? Công việc của mình thì thời gian mình rảnh do mình thôi chứ không có tập trung thời gian nhiều. Anh thì anh có khuyết điểm một chút là anh hơi mù đường. Thì nãy có nghe nói là em bên quận Bình Tân đúng không? Tân Bình. Tân Bình đúng không? Thì ví dụ mà lần đầu đi chơi hoặc lần thứ hai á thì anh không biết đường, anh thể anh bắt Grab xuống, nhưng mà cái lần thứ ba, lần thứ tư thì anh sẽ tự chạy xe xuống. Tại vì trong hai lần đó đi là anh cố gắng thuộc đường và anh sẽ tự xuống dưới chở em rồi chở em về nhà rồi anh trở về. Vậy bạn có hay nhậu không hay là không? Cũng ít lắm, thường là chỉ có việc gì đó hoặc là gì đó quan trọng và bắt buộc phải uống thì mình mới uống thôi. Chứ thường thì mình thích cà phê là chính. Mình hay đi cà phê một mình lắm, đôi khi cũng đi một mình không à, rồi coi phim cũng mình, cho nên là đôi khi là về nhà, cho nên là do mình nhiều quá nên hôm nay là về nhà cũng hay biểu lộ là giống như mình hay dùng cái âm nhạc để mình diễn tả hành động lời nói. Thế bạn thích đọc sách đó mà. Đúng rồi, mình cũng thích. Anh thích đọc sách. Anh cũng thích đọc sách. Ví dụ về chuyện theo em thì quan điểm về tình yêu như thế nào? Quan điểm tình yêu của em là phải chân thành, nghiêm túc, không được đùa giỡn. Quan trọng với em là phải đến hiểu nhau nữa, mới đó là cái chính. Anh cũng vậy. Nếu mà anh thì quen ai là anh rất là nhiệt, cái là anh không giấu giếm điều gì hết. Nghĩa là anh đi đâu anh cũng nói em. Hy vọng là em, ví dụ em đi đâu em cũng nói anh. Ví dụ em đi với bạn hoặc là đi với này nọ kia thì vẫn được, nhưng mà anh chỉ mong là ví dụ em đi thì em tranh thủ em về sớm, đừng về khuya quá. Thường con gái về khuya nó cũng không tốt mà đó. anh quen người mối tình sâu đậm đó mà anh có quen chưa hay là còn vương vấn gì nữa không? Hình như là đã bỏ 1 năm rồi, đã kết thúc lâu lắm rồi, 1 năm hơn mấy rồi. Thì anh cũng đi làm rồi ở nhà cũng hay coi phim ngôn tình này nọ thôi, chỉ thế thôi rồi tập thể dục, chơi thể thao rồi hết rồi đó. Cũng lẫn quẩn ở nhà thôi. Hỏi em đi là cảm nhận anh có giống như là anh tự nói về mình hay không? Có gian không? Có... Mà nhìn mặt anh là em có thấy anh gian hay là cái gì đó không? Không, thấy anh rất là thân thiện, rất là vui tính. Nhìn gương mặt anh giống cậu em á, có muốn nhìn trai giống cậu em. Về bị cậu la liền đó nha. Vậy là mặt con già lắm hả chú? Mặt con già lắm. Không phải, có nét giống. Mặt trẻ có duyên. Có nét giống thôi. Nhìn nó coi có thấy gian không? Vậy không? Có ấy không? Có gì đó? Ẻo và cong. Có không? Không, mình có điên khùng không? Không luôn hả? Em thì em có hay nóng tính đúng không? Anh nói em hay nóng tính, yên tâm đi về anh nhây chút em hết nóng rồi. Còn anh thì anh cũng hơi nóng, nhưng mà thường anh nóng á thì anh chỉ cần là thường mà mấy cái vụ mà làm anh nóng cực kỳ nóng á thì anh cũng không có vũ phô anh về, anh chỉ đập bàn hoặc anh la, anh nói này nọ rồi anh ra ngoài, rồi đôi khi ra anh hút một điếu thuốc là anh bình tĩnh lại nhanh lắm. Nhưng mà nói chung em có thích con trai hút thuốc lá không? Có, nhưng mà đi với em đừng có hút, em không thích. Dạ anh hy vọng là em sẽ là một cái nguồn động lực để anh giảm dần và anh sẽ bỏ luôn. Tại anh cũng muốn, tại mẹ anh cũng không muốn anh hút thuốc nữa.
Em muốn một người chồng tương lai thế nào, quan điểm của em thế nào, em nói luôn cho bạn ấy biết đi. Quan điểm về một người là mẫu lý tưởng của mình á, của em là một người đàn ông chững chạc, đừng có hung dữ nữa, với lại là có công việc ổn định, là em thích những người mẫu đàn ông đó. Anh thì tại vì người anh thì anh khô khan lắm, có nghĩa là tại anh ít được đi chơi á, tại anh với lại là anh không có cái lý do gì, có nhiều lý do gì đó anh ra đường nhiều cả. Nghĩa là ngoài đi với cà phê với bạn bè đồng nghiệp để bàn về công việc, hoặc là anh chở mẹ anh hoặc là chở gia đình đi có việc thì anh mới ra ngoài thôi. Còn anh thì anh ít đi ra ngoài lắm, nên sợ nếu mà vậy em có gì kiểu như anh là anh hướng về gia đình nhiều hơn. Không sao, bình thường. Đó, còn ví dụ anh hy vọng là quen em xong thì anh chỉ được đi chơi với em thôi, anh chỉ muốn là đi chơi với em nhiều thôi. Còn ví dụ anh ví dụ anh có gì anh báo, ví dụ cái đó em thấy em thấy anh nên không đi thì anh sẽ không đi, anh sẽ ở nhà. Còn ví dụ đang ở nhà em muốn em muốn đi thì anh sẵn sàng anh tới em bất cứ lúc nào cũng được. Để nói là anh là chỉ cần có lý do là anh đi ví dụ em rảnh hoặc là công việc anh rảnh hoặc em rảnh thì mình cứ đi thôi. Thời gian rảnh là dành cho nhau hết, chứ là nếu mình tiến tới nhau là thời gian rảnh thì dành cho nhau, đó là em như vậy. Rồi ví dụ mà về sau khi hôn nhân á, thì về cái chuyện con cái thì em muốn mấy đứa là tốt rồi. 2 đứa là được. Anh cũng vậy, trai gái thì không quan trọng, tại vì con sinh nào đôi cũng càng là tốt, con. sinh đôi giống em càng tốt. Vậy là cái đó là cũng mong muốn giống mẹ anh. Với lại thêm một cái nữa là hai bên gia đình rất là hợp, tại vì là mẹ của em á là lớn hơn ba em 2 tuổi đúng không? Thì mẹ của anh cũng lớn hơn ba anh 2 tuổi, rất là trùng hợp luôn. Vậy là có truyền thống hết cả hai gia đình. Vui quá. Nhưng mà rồi về ở đâu? Ví dụ như là làm rể hay là bắt rể hay là làm dâu nè? Không, gia đình con với mẹ con thì không có khó khăn về cái chuyện làm dâu, cũng không cần nhất thiết phải làm dâu rồi. Con làm gì con về con làm rể vẫn được luôn Đó, để coi bên đây có bắt rể hay không. Nếu bắt rể con chịu làm rể không? Dạ được Cũng chịu luôn. Nhà con có mấy anh em? Dạ nhà con có mình con Con một hả? Dạ con một. Trời ơi hay quá. Rồi nhà cưng có mấy? Dạ 3. Vậy là mình hai đứa bàn kỹ lại vấn đề dâu hay rể nghe. Nếu như mà có quen với nhau. Chứ để mình ơn mẹ ở nhà mình thương mẹ lắm tội lắm nghe. Bây giờ là mình nói một câu gì đó tận đáy lòng của mình để mình chinh phục cô gái trước khi mình tiến hành bấm nút, vậy thôi. Nào. Thì đã tới chương trình này là một cái duyên. Anh thì anh không dám hứa trước điều gì cả. Anh chỉ nói đơn giản một câu là khi mình quen nhau, anh vì em sẽ cố gắng hết tất cả mọi thứ là cho em và cho cả hai và cho cả gia đình. Và tình yêu thì lúc nào cũng có cái sự bắt đầu và kết thúc, và anh hy vọng kết thúc đó sẽ là một cái đám cưới. Chỉ hết à. Cảm ơn anh. Hết thời gian. Không có ai nói con hùng đi điên hết trơn á. Nó nói hay dễ sợ luôn. Đây là một trong những người có thể nói cũng rất là năng động, cũng rất là thông minh luôn. Giỏi đó ha. Nói vậy chứ không phải vậy đâu nha. Người ta nói gì nói, nhưng quan trọng mình sống thế nào thôi nha. Nút đây. Thôi, bây giờ để tay nút bấm đi. Đây. Nút ở đâu trái á. Mình rối rồi, mình sắp có vợ mình rối quá rồi. Mình thích thì mình cứ bấm ha. Đừng ngại ngùng. Còn nếu như ta cảm giác đây không phải là một nửa của nhau thì cũng không nên bấm. Ở đây có gia đình hai bên, có ba mẹ, thành ra chúng ta không dối lòng mình được. Mình xem đây một nửa yêu thương của mình hãy bấm, còn không thì thôi, nhường nút bấm cho người khác. Và khi bấm chúng ta phải có trách nhiệm với nút bấm đó. Sau 3 tiếng đếm mình sẽ đưa ra quyết định. Bắt đầu. 1 2 3. Hết thời gian. Em có bấm không? Không bấm mà. Có bấm hả? Trời ơi, cái nút này nó dễ sợ quá. Cái nút bấm này thiệt tình Có bấm. Có bấm mà nó cái nút này nó bị vậy đó. Nó như bên nữ làm như nó đỏng đảnh vậy đó. Mệt mỏi ghê á. Rồi, như vậy là chúng ta đồng ý hẹn hò, chính thức hẹn hò với nhau. Hãy nắm tay nhau nào. Dạ, con xin phép cô chú cho con được nắm tay bạn Đó. Rồi mình hứa gì với người lớn đi. Có gia đình hai bên rồi đó. Dạ, nếu mà con với bạn có quen nhau và tìm hiểu thì con sẽ vì em con cố gắng cho cả hai, và con hy vọng là con sẽ là một chàng rể tốt
cho đối với cô chú và một người chồng tốt đối với bạn ạ. Dạ, con cảm ơn. Thật sự hồi nãy á mới vô thì nói chuyện vui vẻ này kia không sao, nhưng thật sự sau cuộc trò chuyện á thì chú cũng thấy con là một chàng trai chân thành và cố gắng nỗ lực, một chàng trai sống cũng rất là có tâm luôn ha. Cố gắng chúng ta chăm sóc cái mối tình này làm sao cho nó thăng hoa, làm sao cho nó đủ lớn để chúng ta có thể quyết định những cái điều xa hơn nữa, đó là hạnh phúc nha. Thực sự thì đây là một chàng trai mới có 24 tuổi thôi, nhưng mà rất là chín chắn trong cái suy nghĩ và lời ăn tiếng nói. Thành ra là hai ông bà Suya, đầu tiên là chương trình chúc mừng là hai ông bà đã có hai đứa nhỏ, tụi nó có một cái sự gắn kết. Rồi không biết là mình về mình suy nghĩ, mình bàn bạc với nhau coi là bắt dâu hay là ở rể nha anh chị. Bạn bè nói vui thôi chứ chú thấy con là người cũng ok đó ha. Thôi cố gắng nha hai đứa nha. Dạ. Rồi con xin phép gia đình cho con hung nụ hôn đầu tiên lên má của bạn gái đi. Con hơi dạ run. Con run con cũng phải làm à, con phải vượt lên chính mình chứ. Dạ. Vậy con xin phép cô chú cho con được hôn bạn à. Anh hôn em tí. Luôn đó, đi suốt một quãng đường của mình luôn nha. Em muốn tìm người yêu thế nào? Em muốn tìm một người yêu truyền thống pha lẫn chút hiện đại. Có truyền thống và pha lẫn hiện đại, tức vừa mặc áo dài vừa mặc quần tây hả? Có nghĩa là truyền thống thì sẽ biết nấu ăn, biết quan tâm chăm lo cho gia đình. Hiện đại cũng biết nấu ăn vậy? Hiện đại thì có thể là thích đi du lịch, là thích giao tiếp với bên ngoài, đó là pha lẫn chút hiện đại. Rồi em có cho người yêu em là nhuộm tóc, sơn móng tay móng chân hay là mặc quần áo gọi là thoải mái chút xíu không? Em cũng một người suy nghĩ rất là hiện đại, cho nên những cái đó là ok không vấn đề gì, nhưng mà xăm thì không được, xăm mình xăm áo xăm hổ, xăm một tí gì đó ở chỗ nào đó cũng không được, không được luôn. Nói chung là không thích xăm mình, không thích xăm mình. Rồi tuổi tác. Tất cả mọi người, em tên là Trần Đức Anh, năm nay 29 tuổi, quê quán em ở Quảng Bình, nghề nghiệp của em đang là chủ của trung tâm Nhật ngữ Đức Anh tại Thuận An, Bình Dương. Ngoài ra thì em còn là thông dịch viên cho một công ty Nhật Bản tại Bình Dương. Ồ, giỏi quá nhà, là một ông chủ nhỏ rồi ha. Nè. Rồi, xin mời bạn gái. Mời bạn gái giới thiệu. Em xin chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh và chào quý vị khán giả. Em tên Nguyễn Thị Phương Thảo, năm nay em 28 tuổi. Em ở Củ Chi và sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Em làm công việc gì? Em làm phiên dịch viên tiếng Hàn. Phiên dịch viên tiếng Hàn. Phiên dịch tiếng Hàn. Bên kia là tiếng Nhật. Bên đây tiếng Hàn. Toàn là những người giỏi ngoại ngữ hai không? Hai bạn nói chuyện với nhau có thử coi hợp không? Người nói tiếng Hàn, người nói tiếng Nhật coi. Chắc là không hợp đâu anh ơi. Đấy, bây giờ nói không là đây chưa có cảm nhận được. Hai bạn phải thể hiện, ví dụ mình là kể chuyện, mình hát một bài hát bằng cái ngoại ngữ của mình, được đúng không? Rồi. Đúng rồi. Bạn nam trước đi, bạn nam trước đi. Rồi tiếng Nhật hả? Dạ, em xin hát một đoàn trong bài hát tiếng Nhật. Bài gì? Dạ, nghe xong rồi sẽ biết chị ạ. Rồi mời em. Bạn thấy bạn gái đó. Dạ. Bắt đầu. Kuchi o hiku no ga umaku narimashita donna yoishireta hito ni demo kuchi o hiku no ga umaku narimashita rujiu iku tabi ni wakarimasu. Xin Trái tim mùa đông hả? Hát cái gì mà nghe tà không à. Rồi, arigato. Xôm lên em. Em xin hát ca khúc Ba Chú Gấu của tiếng Hàn Quốc. Rồi mình hát lớn lên, xôm lên, bên kia buồn quá. Con xem Ariga 한시배에서 아빠 꿈 엄마 꿈 애기 꿈 아빠 꿈은 뚱뚱해 엄마 꿈은 날씬해 애기 꿈은 너무 귀여워 으쓱 잘한다. Ủa nói bài hát nói gì với em? Dạ nói về gia đình ba chú gấu á chị. Gấu mẹ, gấu bố, gấu mẹ và gấu con. Hay quá, rất là dễ thương. Rồi bây giờ tiếp tục. Điểm mạnh điểm yếu của mình là gì?
Dạ, điểm mạnh của em là em thích nấu ăn, thích đi du lịch, biết chăm sóc gia đình và làm việc nhà. Rồi, tốt. Điểm yếu? Điểm yếu của em là em hơi ít nói, với lại dễ giận nhưng mà cũng mau quên. Còn gì nữa không? Với lại vậy thôi ha. Ít nói, dễ giận, mau quên hả? Dễ thương ha. Còn anh trai? Điểm mạnh của em là trong công việc thì nghiêm túc, nhiệt tình, đã nói là làm và làm là làm đến cùng. Trong gia đình thì có thể là nấu được rất nhiều món ăn, và những gì mà phụ nữ làm được thì em sẽ làm được. Hay quá. Có những điều phụ nữ làm được mà mình không thể làm được. Dạ vâng, nhưng em nói là ở trong nội trợ trong gia đình thì những công việc giống như giặt giũ, nấu ăn hoặc là quét dọn thì em có thể làm mà không ngại bất kỳ. Nói chung chuyện gia đình em làm tốt hết. Làm tốt hết. Dạ. Rồi. Điểm yếu là gì? Điểm yếu thì của em là có một cái mà em thay đổi hoài mà không được, đó là dễ tin người, là dễ tin vào những cái lời gọi là than thở của người khác. Có đường mật là như là đứt ruột là tin tới luôn. Dạ, ví dụ như người ta than khổ than nghèo rồi mượn tiền mượn bạc gì đó, mà em chỉ gặp 1-2 lần em chỉ cho mượn được. Khổ quá em ơi. Mấy bữa nay là mình không có tiền để nước em cho anh mượn. Vừa rồi 5 triệu đi em. Có không? Dạ có, tí nữa em sẽ cho anh. Nhớ nha. Chị cũng khổ quá em ơi. Rồi em còn khuyết điểm gì nữa không? Khuyết điểm đó là có lẽ là em hơi có một chút hơi nóng tính. Dạ, nóng tính, thành ra là có những cái việc mình dễ làm mất lòng người khác. Đó, khuyết điểm thì em cũng từ từ em khắc phục, mà em thấy là khắc phục được gần như 70-80%. Mấy cái em trai hôm trước lên đây tham gia chương trình đó, có những em có khuyết điểm là cũng giống nhau, là ít tắm, mà tắm là phải 3 ngày hoặc 2 ngày mới tắm. Em có vậy không? Em thì một ngày em tắm 2 lần, nhưng mà một lần em tắm khoảng 2 tiếng. Hả? Em tắm gì 2 tiếng là làm gì trong 2 tiếng? Trước khi tắm thì em mở nước khoảng xả cho nó chảy như vậy khoảng 1 tiếng. Trời ơi, chi vậy em? Hả? Tại vì em thấy em thích cái âm thanh của nước. Cái gì? Thích cái âm thanh của nước của hoa sen nó chảy xuống á chị. Xả nước khơi khơi vậy? Xả nước khơi khơi vậy á. Không được nghe. Sao phí nước chứ, người ta nhiều lắm. Nơi không có nước sạch để xài đó em. Nước không phải là vô hạn mà nước chỉ là hữu hạn thôi. Mình phải tiết kiệm để nhiều nơi không có nước ta xài. Không thể xả tí vậy được nha. Dạ. Và với lại là khi xả nước như vậy em sẽ suy nghĩ ra được rất là nhiều cái hay lắm mà cả ngày em không suy nghĩ ra. Cái gì? Ví dụ như trong công việc chẳng hạn, em không có giải quyết được, thì đến cái lúc mà em xả nước như vậy em thấy là giống như là em rũ bỏ hết những cái mà em cảm thấy là nó vướng mắc. Là em xả là em cho nước chảy xuống cống vậy thôi hay là em có hứng gì không? Em cho nó chảy vào cái chậu xong tràn ấy vậy. Rồi coi như là phí nước đó. Rồi bây giờ có cách rồi. Em về em làm cái máy, tức là nước xả ra xong chảy xuống bơm. Đúng rồi. Vậy cho nó phí nước. Em chảy 1 tháng cuốn sao trơn á. Em tốn điện thôi. Tốn điện thôi. Được không? Dạ, cái đó em nghiên cứu đi, mình nghiên cứu đi. Quy trình hành tinh là thiếu nước lắm nha em. Quy trình khép kín đi em. Mình lên rồi mình xuống lại. Rồi còn cái tật xấu gì nữa không? Khai hết đi chứ lên đây không được nói láo đâu, không được giấu giếm đâu. Tật xấu ví dụ như những lúc buồn á thì em thường hay đi cà phê, em ngồi một mình vậy á. Chuyện đó bình thường. Cái đó bình thường, cái nào mà lạ tật xấu gì bí hiểm á. Dạ, chắc hết rồi. Chắc chưa? Chút tôi hỏi mà lòi ra nữa không được rồi nha. Làm những tật xấu lắm, hỏi tật xấu không hoài. Tại thấy gì cái vụ nước là thấy kỳ, phí nước quá. Hơi gọi là phí nước thôi. Rồi bây giờ tình trường sao em gái? Mình trải qua mấy mối tình này em? Dạ em trải qua một mối tình. Em quen cũng 1 năm hơn, mà chia tay cũng 3-4 năm nay rồi. Lý do tại sao chia tay? Dạ tại vì khoảng cách địa lý xa. Ở đâu mà xa em? Dạ lúc trước anh đó ở ngoài Bắc, em thì lúc đó là em còn ở bên Hàn, rồi sau đó anh đó về trước, rồi em lại còn ở bên đó,
như là tình yêu chưa đủ Dạ, lớn nên đúng xa mặt rồi. và cách lòng đúng Dạ, không đúng em? rồi. Rồi vậy là một mối tình thôi từ 3-4 Dạ. năm nay, là lý do tại sao 3-4 năm nay lại không có ai đeo đuổi? Dạ có, nhưng mà không có phù hợp với tính cách của em. Rồi Em chưa tìm được người phù hợp. bạn trai mình có mấy mối tình rồi em? Em có 2 mối tình ạ. Một mối tình thì kéo dài 3 năm và một mối tình thì kéo dài 3 tháng. Mối tình đầu tiên kéo dài 3 năm thì lý do chia tay là đúng người nhưng mà sai thời điểm. Thời điểm đó thì em còn đang muốn phấn đấu sự nghiệp, cho nên là bất đồng giữa cái quan điểm, cho nên là chia tay. Rồi Mối tình thứ hai thì không hợp, vừa mới tiến đến bật lui luôn. Tức là mối tình đầu tiên là lý do là em vẫn chưa có gọi là sự nghiệp. Lúc đó thì sự nghiệp em có rồi nhưng mà em không muốn dừng lại ở đó, em muốn phát triển hơn nữa, cho nên là lúc đó còn trẻ đúng không? Dạ, có nghĩa là muốn phát triển cái kinh tế, mà mình phải chia tay mối tình đó. Dạ. Rồi bây giờ sao, có muốn phát triển kinh tế nữa không? Dạ bây giờ thì hiện tại em đã ổn định hết. Ổn định rồi, Dạ. muốn phải phát triển kinh tế. Dạ đương nhiên ạ. Thì kinh tế thì mình có thể vừa có phải là lấy mình từ- nói là vì phát triển kinh tế mà mình chia tay mối tình Dạ. nào đó, Dạ. đúng không? Quan trọng chắc có lẽ tụi em chưa hiểu nhau vậy, tình Dạ. yêu chưa đủ lớn thôi. Dạ. Rồi Bây giờ tất cả mọi thứ mình bỏ qua hết, mình sẽ bắt đầu mối tình này là mối tình coi như là chắc ăn luôn đó, đi suốt một quãng đường của mình luôn nha. Em muốn tìm một người yêu thế nào? Em muốn tìm một người yêu truyền thống pha lẫn chút hiện đại. Khó, truyền thống mà pha lẫn hiện đại, tức vừa mặc áo dài vừa mặc quần tây đó hả? Có nghĩa là truyền thống thì sẽ biết nấu ăn, biết quan tâm chăm lo cho gia đình. Hiện đại cũng biết nấu ăn vậy? Hiện đại thì có thể là thích đi du lịch, rồi là thích giao tiếp với bên ngoài, đó là pha lẫn chút hiện đại. Rồi em có cho người yêu em là nhuộm tóc, sơn móng tay móng chân, hay là mặc quần áo gọi là thoải mái hơn chút xíu không? Em cũng một người suy nghĩ rất là hiện đại, cho nên những cái đó là ok, không vấn đề gì, nhưng mà xăm thì không được. Xăm mình, xăm báo, xăm hổ, xăm một tí gì đó ở chỗ nào đó cũng không được ạ. Không được luôn. Nói chung là không thích xăm mình. Không thích xăm mình. Rồi tuổi tác em có muốn tuổi tác như thế nào không? Dạ, tuổi tác em nghĩ là miễn nhỏ hơn em một vài tuổi thì được, không vấn đề gì. Em là sinh năm bao nhiêu? Dạ em sinh năm 89. 89. Dạ. Rồi em muốn bạn gái là sinh nhiêu? Dạ em cũng không quan tâm lắm chưa. Bạn gái sinh năm nhiêu em? Em sinh năm 90. Sinh năm 90 được không em? Dạ được ạ. 89 90 cũng Dạ, được rồi. cùng, được ha. cùng tuổi với người yêu của em. Thôi đừng có nói như thế, đúng không? Mình đừng nhắc người yêu cũ nữa, bắt đầu từ hôm nay nha. Rồi bây giờ bạn gái muốn tìm mẫu người yêu lý tưởng thế nào em? Dạ mẫu người yêu của em là cao hơn em 1m7, không bị hói và không được mập quá, biết chia sẻ, biết chia sẻ và biết lắng nghe, là một mẫu người đàn ông của gia đình, rồi không có gia trưởng, không được nóng tính, tại em cũng hơi nóng tính. Rồi gì nữa? Có điều gì em không thích ở người bạn trai không? Dạ em không thích bạn trai hút thuốc, với lại nhậu nhẹt quá đà. Nhậu nhẹt có chừng mực thì rất là tốt. Cảm thấy không uống nữa thì không có uống xỉn quá thì không có được uống cái chừng mực nào đó thôi. Xỉn là về ngủ đừng có quậy phá Dạ, ha. dạ đúng rồi. Để coi. Này cao dư, 1m7 dư. Rồi. Không hói, không mập, chuẩn. Không hút thuốc luôn, Không uống hút rượu thuốc luôn. luôn, không uống rượu luôn, được chưa? Quá chuẩn rồi. Em có chịu làm dâu không? Dạ không chị. Không luôn hả? Nhưng mà hay lý do. Em thấy Nói lớn lên em. Em thấy nếu mà hai vợ chồng sống với nhau, có thể sống riêng á thì mình có thể lo tốt được cho bên nội bên ngoại, còn sống chung với mẹ chồng thì nó sẽ xảy ra nhiều mâu thuẫn đó chị. Cái đó là suy nghĩ của em thôi, chứ bây giờ có ba mẹ chồng mình ở chung với bên nội là mình sanh con sanh cái, mình có đi đâu để cũng có người coi chừng con cháu giùm. Mẹ chồng cũng như mẹ mình thôi, cái suy nghĩ đó là sai rồi đó. Là sao bên đó muốn sao? Không muốn làm dâu, bên đây có cần phải làm dâu không em? Dạ không ạ, hiện tại em đã có đất ở Bình Dương, là địa chỉ
về xây nhà thôi, còn bố mẹ em vẫn đang ở quê. Bố mẹ ở quê. Còn anh em ở thì ở trong này. Mà em định lập nghiệp ở trong này luôn? Là em lập nghiệp ở trong này luôn. Dạ. Thật sự mà nói không muốn làm dâu thì cũng suy nghĩ đó cũng không phải là sai, nhưng mà anh nghĩ rằng thời buổi này làm dâu tôi thấy nó sướng hơn. Mẹ chồng rồi cha chồng rồi phụ giúp tất cả mọi thứ. Chính vì không hai vợ chồng sống chung nhau nghĩ là hạnh phúc, vợ chồng son nghĩ hạnh phúc, nhưng mà tới hồi mà khi có con có cái rồi á, công việc bận bịu, nhiều lúc mà muốn đi đâu hai vợ chồng cũng đi không được. Lúc đó là em phải ở nhà coi chừng con, chồng em đi một mình. Anh làm chương trình mẹ chồng nàng dâu anh thấy có giờ những cái đâu có ẩm con thoải được mái em. lắm. Sao em rồi bây giờ nếu mà được khi nào mình tiến tới hôn nhân được không? Thêm một khoảng 3 tháng. 3 tháng? Dạ. Ủa sao gấp vậy? Dạ, tại em thấy cũng mọi thứ nó đã đi vào ổn định hết. Xong hết rồi đúng không? Dạ. Chờ cô dâu thôi đó. Dạ, chờ cô dâu. À vậy ha, 3 tháng hơi nhanh à. Bây giờ em dành được bao nhiêu thời gian cho người yêu? Hiện tại thì công việc của em cũng khá là bận rộn, nhưng mà sắp tới thì em sẽ giảm bớt. Hiện tại thì thứ bảy và chủ nhật ban ngày thì em không có phải dạy, cũng như không phải là đi làm. Nhưng mà cũng có thể là 9-10 giờ đêm hoặc 1-2 giờ sáng em cũng vẫn phải làm việc. Tại vì em muốn lấy vợ sớm thì em phải có cái thời gian tìm hiểu, Dạ. phải yêu nhau, phải chăm sóc, mình mới biết hợp hay không hợp mình mới lấy được. Dạ. Đúng không? Chứ Còn gì Trời xưa ơi. người ta làm mai không gặp mặt nhau, người ta còn lấy nhau ở Xưa đời khác kiếp anh được ơi, mà. bây giờ mình lấy nhau mình phải sống trọn đời trọn kiếp chứ. Bây giờ ngày xưa người ta cũng đâu gặp mặt nhau, làm mai gặp nhau cũng sống ở đời kiếp vậy. Bây giờ ly dị đầm đầm đó anh ơi. Đâu có đâu. Ly dị. Nhiều người ta tìm hiểu 3 năm mới cưới có một ngày ly dị đó sao? Đừng có quan tâm chuyện đó, quan tâm cái chuyện là chúng ta có hợp với nhau hay không thôi. Để anh qua xem bên đây có hợp với em không ha. Được là 3 tháng cưới luôn không sao cả. Hello. Dạ em chào. Trời ơi dễ thương quá. Chào bên đàn gái. Dạ. Nãy giờ em tưởng tượng chàng trai bên đây tính tình như thế nào? Em suy nghĩ là anh bên kia tính tình như là người của gia đình, cũng hơi Đúng nghiêm rồi. túc. Anh này ảnh cũng kỹ tính lắm. Dạ. Chăm sóc kỹ lưỡng, một người có năng lực ha. Nói chung là về cuộc sống này tương đối hoàn chỉnh rồi. Vấn đề chỗ là ảnh hơi đẹp trai chút. Em có ghen không? Dạ ghen thì em nghĩ là con bạn gái nào cũng có một cái ghen, nhưng mà mình ghen đúng thì nó phải ghen, không phải đụng cái gì cũng ghen. Cái nào mà có lý do thì mình nên ghen, còn cái gì cũng ghen vậy sẽ rất là dễ. Anh này hàng ngày tiếp xúc với rất nhiều người đẹp ở học viên vô học, rồi thậm chí là cô giáo này kia rất là nhiều. Em có quản lý về giờ giấc không? Dạ không. Không, khỏe rồi ha. Em không thích gì nhất ở tính đàn ông? Cái gì mà ghét nhất? Em ghét nhất là bảo thủ anh. Bảo thủ? Gia trưởng. Đúng rồi, có bảo thủ của gia trưởng. Dạ không, em biết lắng nghe lắm. Nhớ nha. Dạ. Không ăn hiếp phụ nữ. Bảo thủ gia trưởng là đàn ông là hay bị lắm. Dạ em không có. Dạ vậy là tốt quá rồi. Tốt rồi ha. Được. Cho em hỏi bạn gái một Hỏi câu đi, em hỏi đi. Ví dụ như là khoảng 11-12 giờ đêm anh còn nhắn tin với người khác ấy, là ý là trong công việc á, không biết là bạn gái bên đó có ghen không? Có thể 1-2 giờ sáng chẳng hạn, bật dậy lật máy tính và nhắn tin đôi khi 2-3 tiếng đến 2-3 giờ sáng chẳng hạn, không biết bạn có ghen không? Mà nhắn cho ai? Tại ở trung tâm em bên ngoài dạy tiếng Nhật thì còn là tư vấn xuất khẩu lao động, du học Nhật cho các bạn trẻ Việt Nam. Chuyện không sao đâu. Nên Chuyện là mình làm tầm bậy thì mình không bao giờ dám nằm trên giường mà mình nhắn hết trơn á. Mình nhắn 2-3 giờ khuya làm gì ai mà dám. Có mọc râu mọc nanh cũng không dám nhắn 2-3 giờ khuya nữa. Chừng nào có chuyện đàng hoàng phải dám nhắn đúng không em ha? Anh Nhưng thấy mà em nghĩ giờ đó khuya quá rồi, không lẽ các bạn mà còn thức để mà nhắn tin? Không, nhưng mà khuya ở đây mà ở nước ngoài á, hiểu không? Tại vì bạn ấy làm việc với ở nước ngoài, cho nên là cái giờ mình khuya nhưng mà bên kia người ta là tối thôi, thì mình trao đổi công việc chắc khuya. Dạ không sao chị. Không sao, tại vì đây cũng người ta cũng ở bên Hàn Quốc, về ta đi làm ta cũng biết mà. Rồi. Kamsahamnida. Tại vì bạn trai là mở trung tâm, nhưng mà bạn trai là gái chuyên luôn là tiếp tân chiêu sinh luôn, cho nên là phải làm việc với mấy bạn trẻ ở bên nước ngoài á. Công việc của em hiện tại cũng Nói chung hai bên đó là trai tài gái sắc á. Rồi được, bây giờ mình hỏi ý kiến người thân đi. Bên kia xinh đẹp, bên đây cũng sáng sủa ha. Hai người thông minh hết, học nước ngoài hết. Bây giờ mình hỏi thăm gia đình coi. Hôm nay em gái đi với ai? Dạ em đi với mẹ và dì với một người bạn. Có mẹ với dì nữa với bạn. Rồi cho gặp mẹ với dì ạ. Dạ đây là dì đúng không? Mẹ em. Mẹ em. Dạ. Xin chào hai MC Quyền Linh và Cát Tường. Dạ. Cùng tất cả quý vị có mặt trong trường quay hôm nay.
Tôi là mẹ của Thảo. Thảo rất là ngoan, hiền, nhút nhát lắm. Trong việc nhà thì rất là gọn gàng, ngăn nắp, biết rất là thương yêu cha mẹ. Thiệt tình mà nói á, bữa nay đi ghi hình nhưng mà tối này tôi ngủ không được á. Sáng đêm tôi không ngủ được. Cô suy nghĩ gì cô? Thì muốn cho con mình gặp được một người như ý như muốn của nó, nên cũng lo. Nhưng mà theo cô muốn một chàng rể như thế nào? Bữa nay đi thì thấy cháu bên này thì cũng được, nói chuyện thì cũng chững chạc chín chắn, cũng vui vẻ. Nói chuyện với cô vài Dạ tiếng con đi. cảm ơn cô ạ. Cô chào con. Dạ con hứa nếu mà có cơ hội thì con sẽ không để cô phải thất vọng. Cô cảm ơn con. Cô mong hai đứa cho nhau cơ hội rồi tìm hiểu nha. Dạ con cảm ơn cô ạ. Thấy chưa? Mẹ gương mặt rất là phúc hậu, con gái cũng hiền như vậy đó, cũng phúc hậu như vậy đó. Rồi em đi với ai? Em đi với em trai của em. Đáng lý ra có hai em trai, nhưng mà em trai kế em thì làm bên luật sư nên hôm nay tòa án có việc cũng phải đi, còn em trai út của em. Này là em trai út á hả? Dạ vâng. Rồi em ruột ha, em út. Đầu tiên thì em xin chào anh Quyền Linh, Cát Tường và chào chị gái. Em là Chiến, em trai của Đức Anh ạ. Thì em có đôi lời nhận xét về chị gái bên đây thì ngoài hình khá là dễ thương, tính tình có hiền lành, ít nói, mà em nghĩ là có thể tìm hiểu anh thì có thể hợp. Còn nói về em trai em thì một người rất là tuyệt vời ạ, một người đàn ông của gia đình và đáng để em và các bạn trẻ học hỏi. Câu chốt của em là qua gặp chị thì còn hẹn hò với chị dâu luôn nha. Rồi. Rồi. Tóm lại á, là nãy giờ nói chuyện thì mọi người thấy cũng rất là hợp lý rồi. Quan trọng là hai bạn cảm nhận về nhau thế nào thôi nhá. Xem trái tim mình có rung động hay không. Chúng ta chuẩn bị kéo hàng rào cho hai bên gặp mặt. Hả? Quay cái lại, đúng rồi. Chào em. Đến với chương trình của các bạn. Em cảm ơn anh. Rồi chúng ta nói chuyện đi. Các bạn có 2 phút. Dạ. Em xin. Dạ em cảm ơn anh. Em thấy suy anh, nghĩ thế nào về tình yêu? em nghĩ là trong tình yêu thì phải tin tưởng nhau, phải chia sẻ, phải thấu hiểu cho nhau. Ví dụ như là anh bận rộn như vậy, anh chỉ có thể dành hiện tại, anh chỉ có thể dành cho em vào thứ bảy chủ nhật, thì không biết em có sắp xếp được thời gian hay là không? Dạ công việc của em thì cũng thứ bảy chủ nhật em được nghỉ, cũng cuối tuần em cũng rảnh. Hiện tại em đang làm việc ở đâu? Em làm việc ở Phú Nhuận. Phú Nhuận. Anh ở Bình Dương gần Eon. Bình Dương. Em biết đúng không? Dạ em biết. Thì ví dụ như hẹn hò khoảng bao lâu thì chúng ta tiến tới hôn nhân được? Em nghĩ là khoảng 1 năm đổ lại thì được. Anh cũng nghĩ như vậy, nhưng mà nếu như hợp nhau quá khoảng 3-4 tháng thì có thể tiến tới hôn nhân không? Dạ cái đó thì tùy theo cái thời gian mình sau này mình hẹn hò với nhau thì mình mới biết được. Anh cũng nghĩ như vậy. Anh nghĩ là tình cảm thì cái hợp hay không hợp thì nó không hẳn là đã quan trọng, nó quan trọng là chúng ta có chịu thay đổi vì nhau hay không. Chứ không biết là em suy nghĩ gì về điều đó. Dạ em cũng nghĩ như vậy. Em cũng nghĩ là khi mà mình quen nhau và cưới nhau về thì cái tính cách của mỗi người để mà sống chung với nhau thì phải biết nhường nhịn nhau. Cái gì mà lúc trước thì tính tình của mình nó hơi quá, thì bây giờ mình có thể là vì cái người vợ một người chồng của mình giảm xuống một chút xíu để mà cả hai có thể hòa hợp và sống hạnh phúc với nhau. Đúng rồi, anh cũng suy nghĩ giống như em như vậy. Thời gian hẹn hò thế nào? Ví dụ như là tối thứ bảy thì anh vẫn còn dạy, nhưng mà không sao, anh có thể cho nghỉ, cho lớp nghỉ chẳng hạn. Nhưng mà ngày chủ nhật thì ví dụ như là em có thể dành cho anh khoảng thời gian nào thì được? Dạ nhưng mà chủ nhật anh rảnh thì anh có thể chạy qua Sài Gòn gặp em, hai mình đi chơi. Ví dụ như những lúc anh bận quá thì có khi nào em nghĩ em sẽ chạy xuống anh không?
Dạ nếu mà anh bận thì em cũng có thể xuống dưới Bình Dương em cũng được. em không quan trọng Dạ, chuyện. dạ. Em sẽ bắt xe buýt em đi. Trời ơi thương quá thì tình luôn à. Hiện tại là em làm ở xứ Ngân nhưng em đang ở đâu? Em sống với một chị ở quận 12. Quận 12. Còn nhà em là? Nhà em ở Củ Chi, ba Củ Chi. mẹ ở Củ Chi. Ví dụ anh là người miền Trung vậy, em có quan niệm gì về vùng miền hay không? Dạ không anh, suy nghĩ là người đó tốt là được rồi. Em Anh không quan cũng nghĩ trọng như vùng vậy. miền. Tương lai thì con cái thế nào, ai thích con trai con gái gì đó nói rõ quan điểm luôn đi. Em thì em thích như thế nào? Dạ em thì nếu mà có con thì con trai con gái được thì quá tốt rồi, có nếp có tẻ. Còn em thích con gái hơn. Mặc dù anh là con trai đầu nhưng em thích con gái hơn. Con gái thì nửa sau này là con gái thì rất là thương bố mẹ, cũng tốt. Con trai cũng thương vậy. Con gái Hai bạn chăm cảm lo nhận cho về bố nhau như thế nào trong lần đầu tiên gặp mặt? Lần đầu gặp mặt thì anh thấy em rất là dễ thương, hiền lành và đúng như mà những gì anh mong muốn. Em cảm ơn anh. Em cũng thấy anh rất là chững chạc, biết nói chuyện, rất là biết lo cho gia đình. Nếu như bạn Em gái cũng rất đồng ý bấm nút thì bạn trai hứa sẽ làm như thế nào với cô ấy? Bạn trai có thể đứng lên mạnh dạn lên thể hiện tình cảm với mình của mình với bạn gái đi. Đó, cao 1m7. Nếu như em đồng ý bấm nút thì anh sẽ làm gì? Nếu như em đồng ý hẹn hò với anh thì anh hứa là không sẽ cho em tất cả, nhưng sẽ mang đến những cái gì mà anh có cho em, những gì tốt nhất cho em, không để em thấy buồn. Dạ. Em cảm ơn anh. Có thời gian, những giây phút rất là ngắn ngủi, mắt chạm mắt, tim chạm tim cùng rung động với nhau. Bây giờ chúng ta có khoảng thời gian 30 giây nhắm mắt lại cho các bạn. Đặt tay vào nút bấm nha hai bạn. Đây có phải là các bạn nhắm mắt lại. Bây giờ xem giọng nói, nụ cười, những cái điều mà chúng ta vừa nói ra nó có làm rung động cả hai trái tim hay không? Chúng ta có thể trao duyên ngay trong lúc này trước mặt gia đình, bạn bè và người thân chúng ta hay không? Hãy bấm vì trái tim các bạn nha. Chuẩn bị 1 2 3. Hết thời gian. Chúc mừng các bạn. Tôi thấy đây là một cặp rất đẹp đôi đúng không quý vị? Nắm Đúng tay là các trai bạn. tài gái sắc nắm tay nhau. Hợp lý lắm. Mẹ đang ngồi dưới. Một lần nữa bây giờ bấm nút rồi. Chúng ta hãy nói gì với mẹ rồi xin phép mẹ hôn em gái một cái. Con cảm ơn cô đã sinh ra một người con gái rất là tuyệt vời. Dạ. Thì con hứa nếu con sẽ chăm sóc em đầy đủ. Dạ. Con xin phép cô với gì với em cho phép thơm má em. Đấy, cô gật đầu á. Rất dễ thương. Thật sự mà nói hôm nay em gặp một cô gái rất là hiền diệu. Đây là một người có thể là làm cho hạnh phúc gia đình có giá trị nhiều hơn ha. Anh nghĩ rằng hai em đã tìm thấy nhau rồi đó. Ngay từ lúc đầu với cái kinh nghiệm của anh đã làm mai làm mối rất là nhiều. Và đây là một trong những cặp đôi có thể nhìn ngay từ lúc đầu cái cảm giác là của nhau rồi. Hy vọng rằng chúng ta sẽ làm đẹp cái cuộc tình này hơn nữa. Chúng ta sẽ thông báo sớm cho bà con họ hàng một cái thiệp cưới nha. Anh rất mong điều đó. Rất xứng đôi và rất đẹp tay đôi. chúc mừng họ đi các bạn. Đây là những cặp vé xem phim của hệ thống cụm rạp Cinebox 212 chiến thắng gửi tặng các bạn. Gửi tặng các bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Và đây quà tặng dành cho hai bạn là một phiếu quà tặng trị giá 1 triệu đồng đến từ thương hiệu thời trang cao cấp The Couple TX. Còn hết. Còn máy giặt máy Quà lạnh. tặng dành cho hai bạn là một máy nước nóng hiệu Senton để bạn gái cầm đi còn nữa. Và đây một máy nước nóng hiệu Altis gửi tặng hai bạn, tổng trị giá phần quà tặng là 7 triệu đồng. Đây là món quà đặc biệt dành cho các bạn. Một tivi
UBC TV đỉnh cao công nghệ Smart TV sẽ thuộc về các bạn, trị giá 9 triệu đồng nếu như các bạn đồng ý kết hôn. Đẹp đôi lắm. Hôm nay tự nhiên tôi cũng cảm giác rất là hạnh phúc khi mà các bạn đồng ý bấm nút. Tuyệt vời lắm các bạn. Hình như hai trái tim này là một đấy. Cố gắng nha. Cố gắng nha. Chăm sóc cô gái Tay nha. trai gái sắc, nắm tay nhau nào. Nắm tay nhau, cố gắng nắm tay nhau thật mới được. Cho dù có bao nhiêu tiền, có bao nhiêu quà đi nữa, phải nắm tay nhau. Rồi, tìm hiểu nhau và sớm báo tin vui cho chúng tôi nha. Rất dễ thương. Quá tuyệt vời.